Okay, are you guys ready for another one? Mọi người đã sẵn sàng cho một buổi học tiếp theo chưa ạ? Sẵn sàng ạ. I guess everybody is not ready yet. Tôi đoán là mọi người chưa sẵn sàng lắm. Okay, let's go to the last session, and today we're gonna cover most important part of the business plan, which is financial planning. Và chúng ta sẽ tiếp tục với lại cái phần mà chúng ta đang dừng lại của tuần trước, và đây sẽ là phần quan trọng nhất trong kế hoạch kinh doanh, đấy là kế hoạch tài chính. And after that, I will go over some of the business plan, and we're gonna discuss actual business plan using the one I sent you before. Và sau đó chúng ta sẽ đi qua một số kế hoạch kinh doanh, và trong đó có một số cái mà tôi đã gửi bạn trước đó rồi. So I hope everybody already read that two business plans I sent. Nên tôi hy vọng là tất cả chúng ta đều đã đọc hai cái mẫu kế hoạch kinh doanh mà tôi đã gửi. And yesterday I received the Canvas model practices from two of you. Và hôm qua thì tôi cũng đã xem hai cái bài kế hoạch kinh doanh Canvas từ hai người trong chúng ta. Tôi nhận được hai bản. I sent you some comment back to you. Hope go ahead. Và tôi đã gửi lại một số cái phản hồi, một số feedback. I think that is just a starting point. Và tôi nghĩ đấy chỉ là cái điểm khởi đầu thôi. And as you practice more, you will get to used to that business model canvas. Và khi mà các bạn thực hành thêm thì các bạn sẽ quen thuộc hơn với lại cái mô hình Canvas đấy. This is the first time, so it's probably not easy for you to fill up that canvas model. Và bởi vì lần đầu chúng ta thực hành nên có lẽ nó sẽ không dễ dàng đối với các bạn để có thể điền vào hết tất cả những cái ô ở trong cái mô hình Canvas này. But as you practice more and more, you will get used to it. Nhưng mà các bạn cứ luyện tập nhiều hơn thì chúng ta sẽ càng quen hơn. Okay, let's go to financial planning, module 7. Next. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến module số 7, đấy là về kế hoạch tài chính. Next slide, please. In this module, we'll discuss about what is the startup budget look like, and what other financial statement look like. Và trong phần này chúng ta sẽ xem ngân sách của một công ty khởi nghiệp sẽ trông như thế nào, cũng như là các báo cáo tài chính nó sẽ trông như thế nào. And we'll discuss how you can forecast your sales. Và chúng ta cũng sẽ xem làm thế nào để chúng ta có thể dự đoán được cái doanh số bán hàng. And finally, we will discuss briefly how you can put the strategy for funding. Và cuối cùng là chúng ta cũng sẽ xem có các cách thức nào để chúng ta có thể kêu gọi được tài chính và gây quỹ. Okay, next please. So your financial planning start with getting some assumptions.
Kế hoạch tài chính của bạn bắt đầu với lại các giả định. Assumptions meaning there will be a unexpected things gonna happen in the future, so uh, you will assume those factors into your financial planning. Và các giả định có nghĩa là những điều mà các bạn kỳ vọng nó sẽ xảy ra ở trong tương lai, và vì thế nên các bạn sẽ đưa những cái yếu tố đấy vào trong cái kế hoạch tài chính của mình. So key component of your financial plan includes profit and loss statement, which we call it otherwise income statement as well. Các thành phần chính ở trong một kế hoạch tài chính thì nó sẽ bao gồm báo cáo kết quả kinh doanh, hoặc là báo cáo về lỗ lãi. That's the same thing, income statement or profit and loss statement. It's the same thing. Thì nó sẽ có hai cách gọi, đấy là hoặc là profit and loss hoặc là income, tức là lãi lỗ hoặc là báo cáo về cái thu nhập. And balance sheet and cash flow statement. Và bảng cân đối kế toán cũng như là báo cáo dòng tiền. Those three things are most important thing as a part of your financial plan. Ba phần này là các phần quan trọng nhất trong kế hoạch tài chính của các bạn. And also, you need to put the how you're gonna fund for your business. At the same time, you need to explain how you're gonna exit the business. Và sau đó thì các bạn sẽ cần phải đưa ra những kế hoạch làm thế nào để có thể tạo ra quỹ, cũng như là làm thế nào để có thể tức là thoát hiểm. Next slide, please. So startup budget means literally every expenses incurring during the startup. Và ngân sách khởi nghiệp thì về cơ bản nó có nghĩa là toàn bộ những cái chi phí mà nó sẽ phát sinh liên quan đến việc vận hành một cái doanh nghiệp khởi nghiệp. So the startup budget includes some facility cost or fixed asset cost, some materials and supplies, and other costs. Nên ví dụ nó sẽ bao gồm những cái chi phí về mặt bằng hoặc là trang thiết bị, những cái nguồn cung vân vân. So I sent you a additional material explaining the startup budget items. Và tôi cũng đã gửi thêm tài liệu để miêu tả những cái chi phí nó sẽ bao gồm trong một cái ngân sách khởi nghiệp. I guess Professor Lim sent you that additional material to you all. Và tôi nghĩ là giáo sư Lim đã gửi cho các bạn cái phần mẫu đấy rồi. So you can read that the details of what kind of items so you can put it in as a startup budget. Và các bạn có thể đọc để xem là có những cái chi phí chi tiết gì ở trong đó để chúng ta sẽ chuẩn bị cho cái khởi nghiệp của mình. The reason you need to prepare the startup budget is first, the startup budget ensures you have enough cash to start your business. Lý do mà các bạn cần phải lên cái ngân sách khởi nghiệp này đấy là nó giúp các bạn xác định được các bạn sẽ cần ít nhất là bao nhiêu tiền mặt để có thể bắt đầu khởi nghiệp được. That means the startup budget help you to determine exactly how much money you're gonna need during the first several months or a year without any revenues. Có nghĩa là nó sẽ giúp các bạn biết là các bạn sẽ cần bao nhiêu tiền để có thể vận hành được trong một vài tháng đầu tiên hoặc là một vài năm đầu tiên mà không có doanh thu. Okay, next slide, please. So this is an example of how you're gonna the
plan for your startup budget. Đây là một ví dụ để các bạn có thể lập kế hoạch cho ngân sách khởi nghiệp của mình. The startup budget goal is to establish clear spending boundaries from the beginning of your business. Mục tiêu của ngân sách khởi nghiệp đầu tiên đấy là nó thiết lập những cái ranh giới rất rõ ràng giữa việc chi tiêu và ngay từ ban đầu. As you can see in the example, there is three categories of startup expenses. Và các bạn có thể thấy ở trong cái ví dụ này thì nó có 3 cái hạng mục của những cái chi phí khởi nghiệp. The essential expense, non-essential expense, and other expenses which is not that important to begin with. Đấy là những chi phí thiết yếu, chi phí không thiết yếu và những chi phí khác, có nghĩa là những chi phí mà hiện tại chưa nhất thiết phải cần và có thể để lại sau. So for example, the essential expenses means that cost absolutely must incur to start your business, like the renting the spaces or building. Ví dụ những chi phí cần thiết đấy là những chi phí mà chắc chắn doanh nghiệp phải chịu để có thể vận hành được. Ví dụ như là chi phí thuê mặt bằng hay thuê tòa nhà. Non-essential expenses meaning the cost that will make running your business easier, but not necessarily needed. Những chi phí không thiết yếu đấy là những chi phí mà sẽ giúp cái việc điều hành doanh nghiệp của bạn dễ dàng hơn, nhưng mà nó không nhất thiết phải có hoặc nó không quan trọng lắm cho cái sự vận hành và duy trì của doanh nghiệp đấy. Other category is the later items, which means if that items, if you have it, then that will be good. If not, that's okay kind of items, expenses. Và một cái hạng mục khác đấy là cái hạng mục để sau, có nghĩa là những cái những cái thứ mà các bạn có thì sẽ tốt, nhưng nếu mà không có thì cũng không sao. Thì đấy sẽ là cái phần mà chúng ta có thể cân nhắc sau. So in this example, every startup budget, you first need to set the budget goal. In this case, like $15,000. Và và đối với tất cả các công ty khởi nghiệp thì sẽ đều cần phải đặt ra một cái mục tiêu cho cái ngân sách. Thì trong trường hợp này, trong cái ví dụ này thì cái mục tiêu ngân sách này là 15.000 đô. Then you list actual items which categorize the essential, non-essential, and other things. So you list all these expenses, then put the total for those items. Và sau đó thì các bạn sẽ liệt kê ra hết toàn bộ các chi phí và phân loại chúng theo các hạng mục, và sau đó thì tổng cộng lại tất cả những cái chi phí này thành một cái chi phí tổng. And the third item on top of it is you estimate the losses, which means how many months you can go without any revenues. In this case, is about $13,220. Và một cái điều thứ ba nữa nằm ở trong cái ngân sách này, đấy là chúng ta sẽ dự đoán xem dự đoán tất cả những cái thua lỗ mà chúng ta có thể sẽ chịu trong những tháng đầu hoặc là trong cái thời gian đầu mà công ty chưa có doanh thu. Thì ở trong ví dụ này thì cái dự kiến thua lỗ này là 13.000, gần hơn 13.000 đô la. Và nó cho chúng ta biết là công ty sẽ có khả năng chạy được trong bao nhiêu lâu mà không có doanh thu. So you add these two items, estimated startup expenses and estimated losses, both come together. You have about $21,932. So that's the total your estimated startup budget. Và sau khi chúng ta cộng cái tổng tất cả các chi phí khởi nghiệp dự kiến và cộng với lại những cái thua lỗ dự kiến thì chúng ta sẽ có cái tổng
tổng cái ngân sách dự kiến đấy là ở đây là 21.932 đô. So initially, you set up the budget goal of $15,000, but actually you need $21,932. So you need $6,932 more than you initially budgeted it. Và như vậy thì ban đầu chúng ta đưa ra một cái mục tiêu ngân sách đấy là trong vòng 15.000 đô. Nhưng sau khi tính hết tổng cộng các chi phí dự kiến thì thành ra 21.000 đô. Như vậy thì chúng ta sẽ còn thiếu 6.932 đô nữa thì để có thể thực sự chuẩn bị cho cái ngân sách này. Okay, next please. It's another example. So this shows actually the overhead expenses for about the 4 months. The total budget estimated losses is about $2,644. Then I will get into that, what that padding means. Then you add 50% to that estimated losses. So your total estimated loss is going to be $3,040.60. That's your estimated total losses. Đây là một ví dụ khác thì theo chúng ta biết là cái tổng những cái chi phí để vận hành tính theo hàng tháng và công ty này đã dự kiến là những cái thua lỗ nó sẽ xảy ra trong vòng 4 tháng thì nhân lên với lại cái tổng chi phí vận hành hàng tháng này thì ra được cái tổng thua lỗ dự kiến là 2.644 đô. Và như vậy thì sẽ cộng thêm với lại cái khoảng 15% gọi là padding. Thì phần sau chúng ta sẽ xem cái padding này có nghĩa là gì. Thì nhân lên cộng thêm với lại 15% nữa thì nó sẽ ra được cái tổng thua lỗ dự kiến là 3.040 đô và 60 cent. Thì đấy là họ đã tính toán ra để ra được cái tổng thua lỗ dự kiến có thể là gì. So if we take a same example from the previous slide, the estimated startup expenses, total of the expenses will be $8,712. So if you add $8,712 and estimated losses for 4 months of operation, which is $3,040.60. If you combine those two items, then your total estimate budget will be $11,752.60. Và cũng giống như cái ngân sách khởi nghiệp giống như ở trong cái slide trước, chúng ta cũng thấy ở đây họ đưa ra những cái dự kiến về tổng chi 1.712 đô và cộng với lại cái tổng những cái thua lỗ dự kiến vừa nãy đã tính ra là 3.040 đô 60 cent. Và khi mà cộng hai cái chi phí này lại thì nó ra được cái tổng ngân sách dự kiến là 11.752 đô và 60 cent. So in this example, we set the initially budget goals of $10,000, but actual the total estimated budget will be $11,752.60. So you need $1,752.60 more to add it to your initial budget goals. Như vậy thì đối với cái mục tiêu ngân sách dự kiến ban đầu đấy là cần 10.000 đô thì sau khi đã tính toán xong những cái chi phí dự kiến thì chúng ta thấy là còn thiếu 1.752 đô và 60 cent nữa, tức là phải cộng thêm cái khoản tương ứng với lại 1.752 đô và 60 cent để có cộng vào với lại cái mục tiêu ngân sách ban đầu để có thể đủ cái chi phí vận hành doanh nghiệp. So I
also send you some samples of a startup budget spreadsheet, so you can create more items and modify that file and actually make your own self the startup budget spreadsheet. Và tôi cũng đã gửi cái trang tính ngân sách này. Ờ, tôi đã gửi cái mẫu về trang tính ngân sách này cho các bạn rồi, thì các bạn có thể xem ở trong đó, và chúng ta cũng có thể bổ sung thêm những cái chi phí nào mà doanh nghiệp của chúng ta đang cần để chúng ta lập một cái kế hoạch ngân sách. So if you have not received that file yet, then Professor Lim will to share that file with you. Và nếu các bạn chưa nhận được thì giáo sư Lim sẽ gửi cái tài liệu đấy cho các bạn. So when you prepare the startup budget, you need to know what your fixed expenses and variable expenses gonna be. Và khi các bạn chuẩn bị tức là lập cái kế hoạch ngân sách này, thì chúng ta cũng sẽ cần phải xem những cái chi phí cố định là gì và những cái chi phí nó có thể tùy chỉnh là gì. I guess everybody knows what the fixed expenses and the variable expenses means. Tôi đoán là các bạn đều biết chi phí cố định và chi phí tùy biến là gì. Yeah, in order to prepare your financial plan, you need basically two skills or knowledges. Để thực sự có thể chuẩn bị tốt cho cái việc lập ngân sách khởi nghiệp này, thì chúng ta sẽ cần phải có hai kỹ năng. First, you need to be able to use the spreadsheet. Một là các bạn sẽ cần phải có kỹ năng sử dụng cái trang tính như thế này. And second thing is you need to know a little bit of accounting principles. Và thứ hai nữa là các bạn sẽ cần phải biết một chút về những cái quy tắc kế toán. So today, during this session, I will just introduce some terminologies and some concepts, but we don't have enough time to go into the detail. Và trong phần hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một số thuật ngữ cũng như là một số concept, một số cái khái niệm về những cái phần liên quan đến kế toán đấy, nhưng tuy nhiên chúng ta sẽ không có đủ thời gian để đi sâu. So after this course, I know some of you working in the accounting firm, so if you need some help, you can ask them. Và sau khóa học này thì tôi hy vọng là trong lớp chúng ta có một số kế toán, thì nếu các bạn cần sự giúp đỡ thì hãy nhờ họ giúp đỡ. So far, any questions? Đến phần này các bạn có câu hỏi nào không ạ? I hope everybody fully understood so far. Tôi hy vọng là chúng ta đều hiểu những nội dung từ đầu đến giờ. Okay, next, please. When you estimate your budget, you need to know what your burning rate is. I hope everybody knows and understands what that burning rate means. Ở trong phần này thì khi liên quan đến việc ước tính cái ngân sách thì sẽ có một cái thuật ngữ đấy là burning rate. Chúng ta sẽ cần phải đề cập đến, thì tôi hy vọng là chúng ta hiểu cái burning rate ở đây là gì. Thì cái burning rate nó kiểu về cái nghĩa đen, nó là cái tốc độ mà chúng ta đốt tiền nhé. Anybody knows what the burning rate means? Mọi người hiểu cái tốc độ đốt tiền đấy là gì không ạ?
Mine's smiling, so I guess everybody understands it. Mai đang cười nên tôi nghĩ là mọi người đang hiểu ạ. You mean burn? Burn. Okay. I guess everybody understands the burning rate. Burning rate means the burning is literally how much money you're gonna spend, you're gonna burn. Và về dễ hiểu nhất thì cái nó đúng là cái burn có nghĩa là đốt, còn rate là một cái tốc độ. Thì cái burning rate là cái tốc độ mà chúng ta sẽ chi tiêu tiền của chúng ta như thế nào, hoặc là chúng ta sẽ đốt tiền đấy như thế nào. So I also sent you the additional the slide explaining how you can calculate the burning rate. Và tôi cũng đã gửi cho các bạn cái slide về cách chúng ta sẽ tính cái tốc độ chi tiêu này như thế nào. There will be two types of a burning rate you can calculate. First, based on your gross, and second thing is based on your net burning rate. So you can estimate and calculate gross burning rate or net burning rate. Gross thì là gì anh nhỉ? Gross. The gross. Yeah. The full. Và có về cái tốc độ chi tiêu này thì trong cái ví dụ đấy thì các bạn cũng sẽ thấy là có hai cách để tính cái tốc độ chi tiêu. Một là chúng ta sẽ tính dựa trên cái chi phí tổng của mình, và một cách tính thứ hai là dựa trên cái chi phí chi phí dòng, thì như thế nó sẽ ra được cái tốc độ chi tiêu tổng và tốc độ chi tiêu dòng. So in that the additional slides I sent you a couple days ago, there is an example of how you can calculate the burning rate, simple burning rate. Và trong cái ví dụ ở trong cái tài liệu bổ sung đấy thì tôi cũng gửi cho các bạn để các bạn biết cái cách mà chúng ta sẽ tính cái tốc độ chi tiêu một cách đơn giản là gì. So for example, let's say during the month of January, your starting cash in your hand was $1,600, let's say $1,600,000. Giả sử là trong tháng 12 thì cái sorry in January Let's say $160,000. $160,000. Yes. Yes. Giả sử là trong tháng 1 này thì cái doanh thu mà các bạn có thể đạt được đấy là 160.000 đô. So at the end of January, you spend like $60,000 and you have $100,000 left in your hand. Và đến cuối tháng 1 thì chúng ta tính toán ra là chúng ta đã tiêu tất cả là 60.000 đô, và như vậy chúng ta sẽ còn 100.000 đô ở trong tay. So to simply calculate the burning rate, you subtract from the beginning cash to the ending cash and divide by the number of a month. That's the burning rate. Và để tính cái tốc độ chi tiêu thì chúng ta sẽ lấy cái chi phí lấy cái chi phí ban đầu trừ tức là lấy cái số tiền ban đầu trừ đi cái số tiền còn lại, và sau đó chúng ta chia cho số tháng thì chúng ta sẽ ra được cái tốc độ chi tiêu này. It's a very simple and easy to calculate. So if you have the additional slide, then you can just read it and you will understand. Và nó là cái cách tính rất là đơn giản, nên nếu các bạn đã có cái slide bổ sung rồi thì các bạn có thể đọc và chúng ta sẽ hiểu được. So when you plan or budgeting your startup budget, the first thing you need to consider is how many months
you can operate your business without any income. Thì một điều quan trọng trong lúc ước tính ngân sách đấy là chúng ta cần phải dự đoán là doanh nghiệp sẽ có thể vận hành được trong vòng bao nhiêu tháng nếu như chúng ta không kiếm được thu nhập. So to estimate that budget, actually you will need the burning rate. Và để có thể ước tính dự đoán được cái ngân sách và cái thời gian đấy thì các bạn sẽ cần phải tính đến cái tốc độ chi tiêu. So the burning rate tells you whether your business will be self-sustaining or not. So it's a very important thing. Và cái tốc độ chi tiêu sẽ cho các bạn biết là doanh nghiệp này nó có tức là nó có khả năng trụ được hay không. Và vậy nên tốc độ chi tiêu là một điều rất quan trọng. So if the burning rate is a positive number, whether that is small or big, that means positive means you spend more money than your income. Và cái tốc độ chi tiêu này nếu như nó là số dương, kể cả là con số đấy là lớn hay nhỏ thì nó sẽ cho chúng ta biết là chúng ta đang chi tiêu nhiều hơn thu nhập của mình. The second bullet is an example of how you can calculate your budget. Và cái mục thứ hai đấy là nó cũng cho chúng ta biết cách để chúng ta có thể tính toán ra được cái ngân sách. Everybody understand what this is? Yes. Tất cả chúng ta hiểu được phần này có nghĩa là gì không ạ? I heard the only one person say yes. Tôi mới nghe được một người nói là có. Yes. Oh, okay. All right. I guess everybody understands the how you can come up with the. This is a simple way of calculating break-even point. Đây là một cách đơn giản để chúng ta có thể tính toán ra được cái điểm hòa vốn. And the next slide, please. It's the same thing. The previous one is an example of a product-based the budget, and this one's calculating service-based business. So it's easy to understand. Cái slide này cũng tương tự so với cái điểm thứ hai của slide trước. Thì cái điểm trước chúng ta nói về một cái doanh nghiệp mà họ hoạt động dựa trên việc bán sản phẩm. Còn cái slide này là ước tính cho một doanh nghiệp mà họ cung cấp dịch vụ. So when you develop your financial plan, then you need to do some break-even analysis. Khi bạn lập kế hoạch cho ngân sách của mình thì các bạn sẽ cần phải tính toán để ra được cái điểm tức là phân tích hòa vốn. So that means up until you reach to that break-even point, there will be no profits until that point. Và có nghĩa là khi mà chúng ta tìm ra được cái điểm hòa vốn này thì giống như là tính cho đến cái điểm hòa vốn thì chúng ta sẽ không có cái phần lợi nhuận. So you need to show the beyond that break-even point how your business can sustain beyond that break-even point. Và in your business plan. các bạn sẽ cần phải chứng minh được là làm thế nào để doanh nghiệp của bạn có thể bền vững được vượt trên cái điểm hòa vốn này. Any questions so far? Các bạn có câu hỏi nào không ạ? Okay, I guess everybody understood so far. Nếu không thì tôi nghĩ là các bạn đã đều hiểu hết rồi. All right, next please. The padding your budget. Phần đệm ngân sách. The padding means
you know, like this. Nghĩa của cái từ padding đấy là như kiểu chúng ta vỗ tay hoặc là chúng ta đệm đệm theo á, đệm tay theo. Why are you padding your budget? Tại sao chúng ta lại cần phải đệm ngân sách của mình? Because there will be a unexpected event will happen in the future. Bởi vì trong tương lai thì nó sẽ có những cái sự kiện mà chúng ta không mong muốn hoặc là những cái sự kiện đột ngột xảy ra. So, for example, in the previous the example, let's say your startup budget has about $10,000, then you need to pad the budget, increase a little bit. In our example, 15%. So your padded budget will be 15% more than $10,000. Và trong ví dụ trước thì chúng ta cũng thấy là giả sử cái mục tiêu ngân sách của chúng ta là 10.000 đô la thì để mà đảm bảo cho chúng ta sẽ có thể trang trải được thì chúng ta sẽ có một cái phần đấy là đệm thêm một cái ngân sách thì nó sẽ cộng thêm giả sử là cộng thêm 15% của cái 10.000 đô la đấy thì nó sẽ ra được cái ngân sách đệm này. The primary reason to add some cushion to your planned budget is you need to build a little bit of a safety net for unexpected event in the future. Và một cái lý do nữa mà vì sao chúng ta lại cần có những cái để phủ như thế, có nghĩa là chúng ta sẽ có được cái ngân sách có một cái số vốn để có thể vượt qua và tức là có thể bảo đảm được cái sự an toàn của công ty trong những cái sự kiện không dự kiến đấy. So when you prepare the budget, how much you need to put the cushion? Vậy thì trong khi chúng ta chuẩn bị cái ngân sách này thì chúng ta sẽ cần phải đệm bao nhiêu? So normally when you prepare the budget, you need to put somewhere between the 10 to 15% added to your budget. That's a padding ratio. Và thông thường thì khi chúng ta chuẩn bị ngân sách thì chúng ta sẽ thường cộng thêm khoảng 10 đến 15% cái tổng chi phí đấy để tức là thường cái mức 10 và 15% này sẽ là cái tỷ lệ đệm ngân sách phổ biến. So why 10 to 15%? Why not 20% or 50%? Vì tại sao lại là 10 đến 15% mà không phải là 20% hay là 50%? The 10 to 15% came from based on the historical data. Và cái con số 10 đến 15% này nó cũng dựa trên những cái dữ liệu lịch sử. Like 70 to 80% of startup business in the United States, they used 10 to 15% padding rates. Và có 70 đến 80% các doanh nghiệp ở tại Mỹ họ sử dụng cái tỷ lệ 10 đến 15% đệm ngân sách. So when you pad the budget, you need to consider what kind of rate you will need you're gonna use to add to your the budget goals. Và như vậy khi mà chúng ta tính toán để ra được cái ngân sách đệm này, chúng ta sẽ cần phải quyết định cái mức tỷ lệ nào chúng ta sẽ lấy để cộng thêm vào cái mục tiêu ngân sách của chúng ta. So you need to remember, padding the budget doesn't mean you need to spend more money. Vậy chúng ta sẽ cần nhớ là cái việc mà chúng ta đệm thêm trong cái ngân sách này nó không đồng nghĩa với việc chúng ta sẽ phải sử dụng nhiều tiền hơn. The padding the budget means
you need to prepare for unexpected event, and you need to give a little bit of a flexibility to your projects or your business. Nhưng mà cái việc định ngân sách này nó giúp chúng ta có thể xử lý được trong những cái sự kiện mà không không mong muốn. Nên là cái đệm ngân sách này nó cũng sẽ cho chúng ta có cái tức là trong trong cái việc chuẩn bị và lên cái kế hoạch cho ngân sách thì chúng ta sẽ cần phải có những cái mức độ linh hoạt ở trong cái ngân sách đấy. So next, please. So padding the budget means adjusting your budget. So there will be some steps when you adjusting your budget. Và đây là một số bước để chúng ta có thể điều chỉnh cái ngân sách của chúng ta. So first step is you need to look through your startup expenses and all the items which is not essential. Đầu tiên là chúng ta sẽ xem qua những cái chi phí khởi nghiệp và chúng ta cần phải xem xét tất cả những cái mục được đánh dấu là không cần thiết. Based on your necessity, you need to make a final decision whether those are non-essential items will stay or need to be deleted. Thế là những cái mục được đánh dấu là không quan trọng đấy thì chúng ta sẽ đánh giá xem là liệu chúng ta sẽ nên giữ lại hay là mục nào sẽ nên loại bỏ. And then second step is you need to go over all the overhead expenses. Và bước tiếp theo đấy là chúng ta cũng sẽ cần phải xem xét toàn bộ những cái chi phí vận hành của mình. So you're gonna use the same process. So whether what items is necessarily you need and what items can be eliminated, you need to make a decision on those items. Và sau đó thì chúng ta cũng sẽ quyết định xem là những cái mục nào, những cái chi phí nào là hoàn toàn cần thiết cho doanh nghiệp, nhưng mà những cái mục nào sẽ là những mục mà chúng ta có thể xóa đi. Okay, next please. Then once you eliminated all the non-essential items, then you need to look at the essential items as well. Sau khi chúng ta đã đánh giá những cái chi phí không quan trọng thì chúng ta sẽ cũng đánh giá các chi phí thiết yếu nữa. So there is an example by looking at the essential items. Let's say you have a photography business. Và đây là một ví dụ để xem chúng ta sẽ đánh giá những cái chi phí thiết yếu như thế nào. Giả sử là công ty của bạn là một công ty chụp ảnh. So for that, the photography business, the camera is an essential item and the lens is also essential items. Và đối với cái công ty chụp ảnh này thì cái máy ảnh cũng như là cái ống kính đều là những cái vật phẩm cần thiết. So adjusting the startup budget, there will be the many ways to reduce the cost. Và việc điều chỉnh ngân sách khởi nghiệp có nghĩa là chúng ta sẽ xem những cách khác nhau để có thể giảm cái chi phí. So you need to go through the process to make a final decision on whether that lens can be the rent or can I buy a used one? And that sort of a process you need to go through to reduce and adjust the cost. Thì trong cái ví dụ này thì giả sử những cái quy trình mà chúng ta có thể trải qua để cân nhắc trong việc điều chỉnh cái ngân sách này đấy là điều chỉnh cái chi phí này là ví dụ như sẽ cần phải mua một cái ống kính, nhưng mà mình sẽ xem các phương án là liệu có thể thuê được không, hay nếu không thì có thể mua cái loại đã qua sử dụng được hay không. Thì khi đấy chúng ta sẽ đánh giá và sẽ có thể điều chỉnh được những cái chi phí trong việc lên ngân sách. So
So adjusting your budget, you need to cycle through this process from going to non-essential to essential items, and from essential items. So whether there is another way to reduce the cost, you need to go through these cycles step by step. Và để mà có thể cân đối được cái ngân sách thì chúng ta sẽ cần lặp lại cái quy trình này, bắt đầu từ việc đánh giá các chi phí không quan trọng đến việc đánh giá các chi phí thiết yếu, và điều chỉnh những cái chi phí trong cái mục những cái vật phẩm thiết yếu đấy, và chúng ta sẽ lặp đi lặp lại các bước này đến khi mà chúng ta có thể điều chỉnh được cái ngân sách. So once you finish all this cycle and come up with the finalized list of the items, then that's your real startup budget. Và sau khi mà chúng ta đã lặp đi lặp lại cái quy trình này cho đến khi chúng ta ra được những cái chi phí cho những cái mục, cho những cái hạng mục mà chúng ta đã điều chỉnh được, thì đấy sẽ là cái ngân sách khởi nghiệp thực của chúng ta. Okay, any questions? Mọi người có câu hỏi nào không ạ? Okay, no questions. Dạ, Right. Next Dạ, slide. cháu hỏi một chút ạ. Cháu hỏi một câu ạ. Thưa giáo sư, cháu hỏi một câu. Yes. Anh Nam. Dạ. Giáo sư cho cháu hỏi là vậy thì làm sao để có thể xác định được là tức là mình có thể ước chừng được bao nhiêu là một cái ngân sách đầu tiên có thể dự kiến được đối với một người mà chưa từng kinh doanh? The question is that how can a non-experienced businessman can estimate the startup budget? If you don't have any experience, then you can use outside help, like the person who works at the accounting company, or like me, who has some experience and starting the business before. So you may ask help from those people. Nếu như mà bạn chưa có kinh nghiệm thì chúng ta có thể tìm kiếm cái sự giúp đỡ bên ngoài. Ví dụ như là những người làm trong lĩnh vực kế toán, hoặc là ví dụ như là tôi, thì tôi có thể cung cấp những cái lời khuyên hoặc là những cái sự giúp đỡ để các bạn có thể tính toán cái ngân sách này. But if you cannot get help from outside, then you can use the simple common sense. Nhưng tuy nhiên nếu như trong trường hợp chúng ta không thể tìm kiếm được sự giúp đỡ từ bên ngoài, thì chúng ta có thể sử dụng cái gọi là cái cảm giác của chúng ta. For example, the example I shown to you, you list everything needed to start that business, from the renting the space, or buying some materials, or advertising some things. You list all the required things that you can think of. Xin lỗi, đấy là chúng ta sẽ sử dụng những cái kiến thức chung. Thì như trong ví dụ chúng ta đã thấy là chúng ta đã liệt kê, bạn sẽ liệt kê ra hết tất cả những cái chi phí hoặc là những cái hoạt động gì mà bạn sẽ cần. Thì ví dụ như từ cái việc thuê, giả sử như thuê địa điểm, cho đến việc mua bán, rồi quảng cáo, rồi vân vân. Như vậy chúng ta liệt kê ra hết tất cả những cái hạng mục mà nó sẽ có thể xuất hiện trong cái hoạt động của một doanh nghiệp. So when you planning to start a business, you should have some idea about what kind of things that you need to buy or rent to start that business. If not, then you shouldn't start the business.
Và khi mà đã có ý định kinh doanh thì chúng ta nên có một chút khái niệm về liệu chúng ta sẽ mua cái gì hay chúng ta sẽ thuê cái gì. Và nếu như mà chúng ta chưa hình dung được là chúng ta sẽ mua bán hay là cần cần phải có những cái chi phí gì thì chúng ta khoan hãng khởi nghiệp. So use that the spreadsheet I sent you a couple days ago. Use that as a straw man and turn it into the your version into the another spreadsheet and practice it. Và hãy dùng cái trang tính mà tôi đã gửi cho các bạn một vài ngày trước và chúng ta có thể tạo một cái bản của mình và chúng ta tập tành trong việc đưa ra những cái hạng mục và những cái chi phí như thế nào và hãy luyện tập. I hope that this answers to your question, Isaac. Tôi hy vọng là những điều tôi vừa chia sẻ trả lời câu hỏi của bạn. Yeah, cảm ơn giáo sư. Okay. All right, next slide. The income statement. Everybody knows what that income statement means. Phần tiếp theo là về phần báo cáo thu nhập. Thì chúng ta đã hiểu cái báo cáo thu nhập là gì chưa? Have you ever seen this kind of income statement? Mọi người đã thấy cái báo cáo thu nhập hay là những cái báo cáo nào tương tự như thế này trước đây chưa? I know there are a couple people who actually doing the business. I think several of them. You should know what this income statement means, and you should have prepared this income statement for your business. Tôi hy vọng là một số chủ doanh nghiệp ở trong chúng ta đã một số chủ doanh nghiệp trong chúng ta sẽ cần hiểu báo cáo thu nhập là gì và chúng ta cũng sẽ cần phải chuẩn bị được cái báo cáo thu nhập của mình. And this income statement, as I said before, we call it the profit and loss statement. Và như những phần trước thì tôi có nói về cái báo cáo thu nhập này còn được gọi là cái báo cáo về lỗ lãi. What this is it shows how much money you make and how much money you lost. Và cái báo cáo này cho chúng ta biết là chúng ta kiếm ra được bao nhiêu tiền và chúng ta thua lỗ bao nhiêu tiền. And in this income statement, I'm not going to get into the detail, but if you cannot understand what this income statement means, then you can ask your friend who works at the accounting company. Mà tôi sẽ không giải thích chi tiết nên nếu như các bạn chưa hiểu báo cáo thu nhập là gì thì các bạn có thể hỏi những người bạn của chúng ta làm kế toán. But I will go over in this income statement. You need to look at 4 very important items. One is the gross income. The second one is the operating income. And third one is net profit before taxes. And the last item is net income. Nên trong cái báo cáo thu nhập này có 4 cái mục rất quan trọng mà chúng ta sẽ cần phải nhìn đến. Thứ nhất là cái thu nhập tổng là gì, những cái thu nhập từ vận hành là gì và cái lợi nhuận trước thuế là gì và cuối cùng là cái thu nhập dòng là gì. So when you look at your business, you need to look at these 4 items. Vậy khi các bạn nhìn vào một doanh nghiệp thì chúng ta sẽ cần nhìn vào 4 cái hạng mục này. Sometimes you can ignore the tax portions of your business. Đôi khi chúng ta có thể bỏ qua cái phần thuế tùy thuộc vào doanh nghiệp của chúng ta. So it depends on the country, how much tax you need to pay to your government or your county, your city, but still you need to consider the tax portions.
Tức là cái phần thuế sẽ là cái phần mà nó sẽ tùy chỉnh dựa trên cái quy định của mỗi quốc gia. Thì kể cả là mỗi một quốc gia họ quy định bao nhiêu đi chăng nữa thì cái phần thuế cũng sẽ là một cái một cái phần quan trọng mà chúng ta cũng sẽ cần phải kể đến. This example shows a very, very simple version of income statement. Cái báo cáo thu nhập này, cái ví dụ này là một cái ví dụ vô cùng đơn giản để thể hiện cái báo cáo thu nhập nó như thế nào. So gross income means the total revenue, total income generated by your company. Cái lợi nhuận tổng có nghĩa là toàn bộ những cái doanh thu mà công ty của bạn có thể làm ra. And your business will have operating expenses. Và doanh nghiệp của bạn sẽ phải cần những cái chi phí để vận hành. So you subtract that operating expense from the gross income, then you will get the operating income. Và chúng ta lấy cái thu nhập tổng trừ đi cái chi phí vận hành thì chúng ta sẽ ra được cái thu nhập sau vận hành. And by looking at operating income, this operating income tells you how well your business is doing. Và khi chúng ta nhìn vào cái thu nhập sau vận hành này thì nó sẽ cho chúng ta biết là doanh nghiệp của chúng ta đang vận hành tốt như thế nào. And from that operating income, you subtract other expenses like interest or some other the losses. Then you can come to the net profit before taxes. Và sau khi chúng ta đã có cái thu nhập sau vận hành này rồi thì chúng ta sẽ trừ đi toàn bộ các chi phí khác, ví dụ như là lãi suất hay là những cái phần lỗ nếu có. Và sau khi trừ các cái chi phí đấy thì chúng ta sẽ còn cái gọi là cái lợi nhuận trước thuế. So from that net profit before taxes, we call it pre-tax income as well. Và cái lợi nhuận trước thuế này thì cũng còn được gọi là cái thu nhập trước thuế. So you pay the taxes from that pre-tax income, then you will have net income. Và chúng ta sẽ phải nộp thuế từ cái phần lợi nhuận trước thuế này và thì lấy cái phần lợi nhuận trước thuế trừ đi cái khoản thuế cần phải nộp thì chúng ta sẽ ra được cái thu nhập ròng. Okay. So the net income is actual income your business generate from your business. Thì cái lợi nhuận ròng này là cái lợi nhuận thực tế mà cái thu nhập thực tế mà doanh nghiệp có thể tạo ra được. So this is a very, very, very simple version, and you can create your own version of income statement. Và đây là cái phiên bản vô cùng đơn giản và các bạn cũng có thể tạo ra được cái báo cáo thu nhập của mình. For example, the operating expenses, you list all the items, all the expenses incurred by your business under this section. Và đối với cái ví dụ như là đối với cái phần chi phí vận hành thì chúng ta cứ liệt kê hết toàn bộ những cái chi phí mà nó phát sinh hoặc nó liên quan đến để có thể điều hành cái vận hành được cái doanh nghiệp này. Thì chúng ta sẽ tính ra được cái tổng những cái chi phí vận hành. Okay, next slide. Now it looks a little bit headache. Phần này bắt đầu nhìn thấy hơi đau đầu rồi đấy ạ. The balance sheet. Đây là bảng cân đối kế toán. Does anybody develop this balance sheet before? Đã có ai lập cái bảng cân đối kế toán này trước đây chưa ạ? Yes? No? No. Cháu nhưng mà nó đơn giản hơn, nhưng mà sau đó thì
So I decided make a more simple balance sheet. I do it that every time I exercise in the business school. Oops. Okay, what this balance sheet means is, can we go back to the balance sheet? Yes. Okay. As you can see on the left-hand side, that lists all the asset, all your asset in your left-hand side. And the right-hand side is all your debt, which is the liabilities. So the balance sheet should be asset, the total asset should be equal to liability plus the equity. Bảng cân đối kế toán này thì chúng ta thấy cái ví dụ ở bên trái này thì họ liệt kê ra ở cái cột bên trái ngoài cùng là toàn bộ các tài sản mà công ty có. Sau đó thì cái phần bên phải đấy là liệt kê ra toàn bộ các khoản nợ mà công ty đang có. Thì để mà cân bằng được thì cái tài sản nó sẽ phải bằng với lại cái nợ cộng với lại cái vốn của công ty. So asset is all the tangible or intangible objects of financial value that are owned by your company. Tài sản nó sẽ bao gồm toàn bộ những cái vật vô hình hoặc là hữu hình mà một công ty này có thể có được. And the liabilities are debt owed to the creditors of your company. Và nợ là cũng sẽ liệt kê ra toàn bộ những cái khoản nợ, kể cả ví dụ như là khoản tín dụng mà công ty đang có. And the equity is the net difference between the total liabilities and the total assets. Và cái khoản vốn này nó sẽ bằng với lại cái tức là cái hiệu của, tức là lấy cái tài sản trừ đi cái khoản nợ thì sẽ ra được cái khoản vốn. So usually the equity includes the investment by the owners. We call it the stock, common stock, or the owner's equity. Và thông thường thì cái khoản vốn này nó sẽ thường là cái khoản đầu tư của chính chủ sở hữu. Thì chúng ta gọi cái đấy là common stock, tức là những cái So cổ phiếu phổ I thông. don't have a time to explain every details of the balance sheet. So please study by yourself and by looking at the some accounting books. Và tôi không có đủ thời gian để có thể giải thích tất cả các hạng mục ở trong đây cho các bạn, nên là vui lòng hãy tự nghiên cứu và chúng ta cũng có thể tham khảo trong những cái tài liệu của liên quan đến kế toán. So the balance sheet shows how healthy in terms of financial status, how healthy the companies are. So it shows the healthiness of the company. Và cái bảng cân đối kế toán này nó sẽ cho biết cái trạng thái tài chính của một công ty, là công ty này có khỏe mạnh hay không. Okay. No questions? Mọi người có câu hỏi nào không ạ? I guess everybody understood well. Mọi người hiểu rất tốt ạ. Okay. Next. This is the most important things among these income statement, balance sheet,
the cash flow is the most important thing. Và bên cạnh cái báo cáo thu nhập cũng như là bảng cân đối tài chính thì cái báo cáo dòng tiền sẽ là một cái phần cũng rất quan trọng. This cash flow shows how the company operations are running. Và cái dòng tiền này sẽ cho chúng ta biết công ty đang hoạt động như thế nào. So this actually shows the flow of the cash. Và về căn bản thì nó thực sự cho chúng ta biết là cái tiền cái dòng tiền của chúng ta như thế nào, cái tiền chúng ta đang lưu chuyển như thế nào. So usually the cash flow, the statement is prepared by month. Và cái những cái khoản dòng tiền này thì nó cũng sẽ chúng ta sẽ chia ra theo các chi phí theo hàng tháng. So in this example, at the end of March, this company has $2,100. So it has a cash. Và đối với công ty này thì trong cái ví dụ này chúng ta thấy là đến cuối tháng 3 thì công ty này có 2.100 đô là tiền mặt. But sometimes you can see the minus cash. That means the company doesn't have a cash. Và Then đôi khi that's a chúng ta sẽ thấy là cái số lượng tiền mặt này nó là một con số âm. Thì điều đấy đồng nghĩa với việc là công ty đang không có tiền mặt, thì lúc đấy sẽ là vấn đề. So when you look at the cash flow, the cash at the end of the month or year does not the same as the net income. It's not same. Và ở đây thì chúng ta hiểu là cái lượng tiền mặt mà công ty có vào cuối tháng hoặc là cuối năm nó không có phải là cái thu nhập ròng của công ty. Okay, so if you look at the cash flow, then the cash from the company is higher than the net income. That means the company has a high quality of financial status. Và nếu như chúng ta nhìn vào cái báo cáo dòng tiền này vào cuối tháng và chúng ta thấy là cái dòng tiền đang cao hơn so với lại cái thu nhập dòng của công ty, thì như vậy nó cho chúng ta biết cái trạng thái tài chính của công ty. So please study and look at some accounting books, and there is tons of software to automatically generate the cash flow, income statement, and balance sheet. So you don't have to worry about. Vậy vui lòng hãy nghiên cứu về phần này và thông qua những cái giáo trình kế toán, và chúng ta cũng sẽ tìm được có rất nhiều những cái trang web mà họ cho phép chúng ta, tức là những cái phần tính toán về dòng tiền này nó rất là tức là rất là đơn giản, và nó sẽ tự động chuyển sang thành cái báo cáo vào cái bảng cân đối kế toán, nên là chúng ta đừng lo về phần này. Okay, next slide, please. So now you have all the financial data for your company, like startup budget and income statement, balance sheet, and cash flow. You have all this data. Then you need to explain to the investors how much money you need from the investor and how you're going to use that investment to expand or start your business. Và đến thời điểm này thì chúng ta đã có được hết tất cả những cái dữ liệu về tài chính, ví dụ như là cái ngân sách khởi nghiệp là như thế nào, rồi các loại báo cáo về báo cáo thu nhập, cái bảng cân đối kế toán, cũng như là báo cáo về dòng tiền. Thì như vậy chúng ta sẽ cần, đến thời điểm này chúng ta sẽ cần phải cho các nhà đầu tư biết là bằng cách thức nào chúng ta sẽ có thể tạo ra được cái ngân sách như thế, và tức là chúng ta muốn họ sẽ đầu tư như thế nào, và chúng ta sẽ sử dụng cái khoản đầu tư của các nhà đầu tư này như thế nào. So when
prepare this section, you already have your startup budget. So you use that startup budget to plug in into this use of fund. Và bởi vì ban đầu chúng ta cũng đã có cái ngân sách khởi nghiệp rồi, nên là chúng ta sẽ từ cái ngân sách khởi nghiệp đấy chúng ta sẽ chuyển vào đây và chia ra thành các cái quỹ và các cái nguồn chi khác nhau, các chi phí khác nhau. And when you prepare the fund use section, then you also need to add some working capital, which is money required to operating your business. That's a working capital, cash. Yeah. Và trong khi mà chúng ta chuẩn bị cái phần sử dụng quỹ này thì sẽ có một cái phần là vốn hoạt động chúng ta sẽ cần phải đề cập đến, thì nó có nghĩa là cái số lượng tiền mà nó được yêu cầu để vận hành cái doanh nghiệp này, thì tức là cái số lượng tiền hay là số lượng tiền mặt mà sẽ cần. So when you have this the total number of how much money you need, then you also need to explain how will you get the money for these total expenses. Và sau khi mà chúng ta đã đưa ra được những cái tổng những cái chi phí, tức là cái cách mà chúng ta sẽ sử dụng cái ngân sách này, thì chúng ta cũng sẽ cần phải thể hiện được bằng cách thức nào chúng ta có thể có được cái tài chính cho những cái ngân sách này. So this sources of fund section, you need to show how you're gonna collect or how you're gonna get the money from. Và cái phần nguồn quỹ thì ở trong này chúng ta sẽ cần phải liệt kê ra những cái cách thức mà chúng ta có thể thu được tiền, hoặc là chúng ta có thể tạo ra được cái ngân sách từ đây. That means how much money you're gonna put by your own money out of your pocket, and how much money you're gonna get from outside. Và có nghĩa là chúng ta sẽ bỏ bao nhiêu tiền túi vào đây để bắt đầu, cũng như là bao nhiêu tiền chúng ta sẽ nhận từ bên ngoài. So in this case, it happened to be the total number is equal. Total number is the same, but sometimes the total number cannot be the same. Ở trong cái ví dụ này thì chúng ta thấy là có hai cái con số tổng là nó bằng nhau, nhưng mà trong những cái trường hợp khác thì chúng ta sẽ thấy là không phải lúc nào cái hai cái con số tổng này, tức là cái tổng quỹ và cái tổng nguồn quỹ, nó sẽ giống nhau. So in that case, if the total number is not the same, in that case you need to look at where you missed the things from either one of these sections. Và nếu như mà hai con số này không có giống nhau thì chúng ta sẽ cần phải xem lại là chúng ta có đang thiếu sót ở cái phần nào hay không. Okay. Any questions? Mọi người có câu hỏi nào không ạ? All right. Next, please. This is the sales forecast examples. Đây là một ví dụ về dự báo bán hàng. Everybody knows what that forecast means. Mọi người biết dự báo là gì chưa ạ? Weather forecast. À, mọi người biết dự báo thời tiết chưa ạ? Okay, all right. So the sales forecast, you can forecast monthly or quarterly or annually or half annually.
Vậy thì trong cái dự báo bán hàng này chúng ta có thể dự báo theo hàng tháng, hàng quý, hàng năm hoặc là nửa năm một. So when you develop this sales forecast, you really need to be a realistic. Vậy khi mà chúng ta phát triển cái dự báo bán hàng này, chúng ta cần phải rất thực tế. So it's easy. Và nó cũng khá là dễ. And when you again when you do the sales forecasting, you have to use your best estimate. Và khi mà tạo ra cái dự báo bán hàng này thì chúng ta sẽ cần phải tức là tận dụng cái khả năng dự đoán tốt nhất của chúng ta. And sometimes depends on the business. Usually the business develop two different kinds of the sales forecast based on the situation. Và tùy vào công ty thì đôi khi có thể công ty tạo ra hai cái dự báo bán hàng tùy thuộc vào cái tình huống hoặc là cái bối cảnh khác nhau. So based on the situation, there will be a worst case sales forecast, and there will be a best case sales forecast. Thì tùy thuộc vào cái tình hình đấy thì nó sẽ có những cái dự báo, tức là những cái dự báo doanh số tốt nhất hoặc là nó sẽ có những cái dự báo doanh số xấu nhất. So the reason you develop these two different scenarios, worst case and best case, and you need to be prepared for the worst case, but you're gonna have some optimistic estimate with the best case scenario. Và lý do vì sao mà chúng ta có hai cái bối cảnh đấy thì nó cũng sẽ tức là chúng ta sẽ cần phải chuẩn bị tốt nhất cho những cái trường hợp là cái doanh số nó xấu, hoặc là chúng ta cũng sẽ vẫn cần phải có được những cái dự báo khả quan về cái tình hình bán hàng của chúng ta thông qua cái dự kiến dự báo tốt nhất. So next please. There is a three different forecasting method. One is a time series, and the other one is a market-based, and the last one is a resource-based forecast. Có 3 phương pháp dự báo bán hàng phổ biến. Đầu tiên là dự báo theo chuỗi thời gian, và thứ hai là dựa trên thị trường, cũng như thứ ba là dựa trên tài nguyên. So the time series of forecast is based on the past sales. Đối với cái việc dự báo dựa trên thời gian này thì nó sẽ dựa trên những cái doanh số đã có trong quá khứ. So this method is used for the established business. Vậy thì cái phương pháp này sẽ sử dụng cho cái doanh nghiệp mà nó rất là tốt. So for the startup business, they don't have historical data or past sales history. So the startup business mostly use the market-based projection. Nhưng đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp thì họ chưa có một cái dữ liệu hay là cái doanh số nào đã được ghi nhận từ trước đó, nên là cách tốt nhất là họ sẽ sử dụng cái phương pháp dự báo dựa trên thị trường. So basically, it used the market share estimate to calculate the sales forecast. Và thông thường về cơ bản thì nó sẽ sử dụng cái ước tính thị phần của ước tính thị phần, và từ đấy tính toán ra là liệu sẽ có những cái doanh thu hay là có những cái doanh số bán hàng như thế nào. So I sent you additional the resources, additional slides. So there is a samples how you can calculate the market-based sales.
Và trong cái slide bổ sung tôi gửi cho các bạn thì nó cũng đã có một cái ví dụ về cách để tính toán những cái dự báo bán hàng dựa trên thị trường. So you already have market analysis and market research. So you will have what is the market size in your business, and you will have, or you need to estimate how much or what percentage of a market share you're going to have during the first year, second year, third year, and so on. So go ahead, translate. Và bởi vì là đến thời điểm này thì các bạn đã nghiên cứu và phân tích thị trường rồi, nên chúng ta đã hình dung ra được cái độ rộng của cái thị trường mà chúng ta sẽ tham gia vào là như thế nào. Vậy thì từ đó các bạn sẽ cần phải tính toán ra là liệu có bao nhiêu phần trăm thị phần các bạn sẽ chiếm được. So the sales forecast or projection is simply multiplying the market size by the market share. So size multiplied by market share is going to be your sales projection. Và để tính cái dự báo bán hàng này thì chúng ta sẽ nhân với lại cái phần trăm thị phần, thì nó sẽ ra được cái dự báo bán hàng. And the last one, resource-based projection, is used for manufacturing companies, but it's not widely used. Và cái phương pháp cuối cùng đấy là dựa trên tài nguyên, thì thường nó được sử dụng cho những cái doanh nghiệp sản xuất nên là nó không được sử dụng phổ biến lắm. So do you have the slide, Mike, that market-based forecast sample? Please wait, let me check. Yeah. Yes, okay. I have right. that. Yeah. So but I haven't everybody finished. has that one, right? Okay. So during the break, everybody look at, and if you cannot understand, then ask me. So it's simply the market size times multiplied by market share is your forecast. So that's very simple. Cái phần này thì có thể là khi nào chúng ta giải lao thì các bạn sẽ có thể xem cái phần này. Thì cái công thức tính cái dự đoán doanh số này nó khá là đơn giản. Nó chỉ cần lấy tức là cái quy mô của thị trường sẽ nhân với lại cái thị phần thì nó sẽ ra được cái dự báo này. All right, next please. So when you develop the financial plan, you need to be careful about the few things. Khi mà chúng ta phát triển cái kế hoạch tài chính thì chúng ta sẽ cần phải rất cẩn trọng về một số điều. The first thing you need to look at is if the balance sheet does not tie to your cash flow, then there's something wrong. Điều đầu tiên đấy là chúng ta cần phải xem nếu như mà cái bảng cân đối kế toán mà nó không cân đối với lại dòng tiền hoặc nó không liên quan gì đến dòng tiền thì lúc đấy sẽ có vấn đề. And if the income statement does not match to the balance sheet, then something wrong. Và nếu báo cáo thu nhập nó không có phù hợp với lại cái bảng cân đối kế toán thì lúc đấy cũng có điều gì đó đang bị sai. So when you look at that's why that's the reason you need to be able to read income statement and balance sheet and cash flow. Nên đây là lý do vì sao mà chúng ta cần phải có khả năng đọc được cái báo cáo thu nhập, bảng cân đối kế toán với lại báo cáo dòng tiền. Okay, next please. This one normally applies to the venture capitals. Phần này thì thường sẽ ứng dụng cho những cái doanh nghiệp
đầu tư mạo hiểm. So from now on, it may not applicable to your business, but you still need to understand what these are. Và từ phần này thì có thể nó sẽ không ứng dụng trong doanh nghiệp của các bạn, nhưng mà chúng ta sẽ vẫn cần hiểu nó là gì. I will just explaining some the key point here. Và tôi sẽ chỉ giải thích một số cái điểm quan trọng ở trong phần này thôi. The funding sources can be you can self-fund, Các nguồn tài trợ thì chúng ta hoàn toàn có thể tự cấp vốn cho chính mình, or your families and friends can fund to your business, hoặc là bạn bè và gia đình có thể cấp vốn cho doanh nghiệp của chúng ta, or you can get the money from investors like angel investors or venture capitals, hoặc là các bạn có thể nhận tài trợ từ những nhà đầu tư, ví dụ như là nhà đầu tư thiên thần hay là những nhà đầu tư mạo hiểm. or these days you can fund from the crowdfunding sources. Ngày nay thì chúng ta có thể có được những cái tài trợ này từ tức là một cái chiến lược là thông qua tài trợ đám đông. So this is a new way of the raising money from multiple sources. Đây là một cách gây quỹ mới từ nhiều nguồn khác nhau. The advantage of crowdfunding is it can offer quick turnaround. You can raise the money very quickly. Và ở trong cái phương pháp trong cái cách tài trợ dựa vào đám đông, dựa vào nhiều cái nguồn đấy thì doanh nghiệp có thể huy động vốn được rất là nhanh chóng và từ những cái nguồn đa dạng và linh hoạt. But the disadvantage is not every business is right for the crowdfunding. Nhưng mà nhược điểm đấy là không phải là doanh nghiệp nào cũng đều phù hợp để gây quỹ cộng đồng như thế này. I don't know whether you guys have heard about the Kickstarter. Tôi không biết là mọi người đã nghe về cái Kickstarter chưa ạ? Yeah, the Kickstarter is one of the crowdfunding source. Kickstarter là một cái nguồn để gây quỹ cộng đồng. It's one of the biggest the crowdfunding source. Và nó cũng là một cái tức là một cái nền tảng để huy động vốn từ cộng đồng lớn nhất. So if you are interested in, then you can go, you can Google it, kickstarter.com. Và nếu như các bạn hứng thú với lại cái nền tảng này thì chúng ta có thể lên Google và gõ kickstarter.com. Another the source is called Indiegogo. Một cái nguồn nữa được gọi là Indiegogo. Yeah, Indiegogo. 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 Yeah, I think in the next some slide here we have Okay. ở đây chúng ta thấy Yeah, những cái nguồn Indiegogo. cái mục thứ hai ạ. Yeah. Đấy là các cách để mà huy động vốn từ cộng đồng, thì cái đầu tiên vừa nãy giáo sư có đề cập đến là cái Kickstarter và cái thứ hai là Indiegogo. Right. Yeah. So you can go to that either Kickstarter or Indiegogo website and look at whether you can get the money from them. Và như vậy các bạn có thể lên cái trang Kickstarter hoặc là cái Indiegogo đấy và chúng ta xem là liệu chúng ta có huy động được vốn từ đây không. And let's go to our next slide, please. When you develop the funding strategy, the first thing you need to do is build a team for the funding.
Và điều đầu tiên để mà có thể huy động vốn được thì chúng ta sẽ cần phải xây dựng được một cái đội ngũ rất là vững vàng. And I don't know whether your business needs this kind of the funding strategy or not, but you still need to develop it. Tôi không biết là liệu doanh nghiệp của bạn có cần phát triển cái chiến lược huy động vốn này hay không, nhưng mà chắc chắn là chúng ta sẽ cần phải hiểu được nó. For example, if you need the investment from us, you also need to develop this kind of a strategy. Và nếu như mà các bạn muốn được đầu tư từ chúng tôi thì chắc chắn các bạn sẽ cần phải phát triển cái chiến lược này. So when you build the team, then you need to also create the sales pitch, funding pitch. Và khi mà các bạn xây dựng đội ngũ thì chúng ta sẽ cần phải có nó tạo ra được một cái sân chơi cho doanh nghiệp của mình. The funding pitch usually be a very concise, a very simple, and very succinct PowerPoint presentation. Tức là cái nơi mà chúng ta huy động vốn thì sẽ là cái trong cái phần này chúng ta sẽ cần phải thể hiện được cách thức mà doanh nghiệp của chúng ta sẽ cần quỹ và sử dụng quỹ, cũng như là tạo ra lợi nhuận như thế nào một cách cô đọng nhất. So usually in the Silicon Valley, they call this the funding pitch as a elevator pitch. Và ở tại thung lũng Silicon thì họ sẽ gọi cái phần này là gọi là funding pitch, tức là một cái nơi để gọi vốn hoặc là để elevate pitch. Yes, elevator. Tức là nó như kiểu là Yeah, cái thang máy ạ. What that means is during the going from first floor to the top floor of the building, like a 10th floor, that only requires 1 minute, less than 1 minute. So you need to sell your idea during that very short time. So that called the elevator pitch. Yeah, và vì sao gọi nó là cái gọi là cái thang máy, bởi vì là nó giống như mình đi từ cái tầng đầu tiên cho lên đến cái tầng trên cùng thì cái thời gian nó rất là ngắn, ví dụ trong vòng một vài phút thôi. Thì như vậy chỉ trong vòng bằng đấy thời gian mà bạn phải giống như phải bán được cái ý tưởng cho doanh nghiệp của bạn thì những cái điều mà chúng ta đưa ra nó phải cô đọng, ngắn gọn và xúc tích. So next please. This is the different resources when you trying to get the early stage funding. You can either apply to the incubator, or you can consider crowdfunding, or you can look for the venture capital. So these are all different kinds of resources you can use. Và đây cũng là một số cách để chúng ta có thể huy động được vốn. Một trong những cách đấy sẽ là chúng ta có thể ứng tuyển vào những cái vườn ươm doanh nghiệp, hoặc là chúng ta cân nhắc đến việc huy động vốn từ cộng đồng, hoặc là tìm kiếm vốn từ các nhà đầu tư mạo hiểm. And one important thing is when you ever gonna use the venture capital, then make sure you don't make a cold call, never ever. Yeah. Và có một cái điều quan trọng đấy là khi các bạn đã quyết định tìm kiếm vốn đầu tư mạo hiểm thì hãy có một điều cần phải đảm bảo, đấy là đừng bao giờ chúng ta gọi điện thoại một cách ngẫu nhiên, đừng bao giờ. They are never gonna answer your call. Bởi vì họ không bao giờ trả lời cuộc điện thoại của bạn đâu. Always use some references. Và hãy luôn luôn sử dụng cái sự giới thiệu. Next slide. So this is just to give you the idea
how the venture capital cycle looks like. Đây là phần mà nó sẽ cho chúng ta có một vài khái niệm căn bản về cái chu kỳ đầu tư mạo hiểm nó sẽ trông như thế nào. When you have only idea, we call it that idea stage. Then in that stage, you're gonna have a seed money. Xin no money. Seed. Seed. Okay. Yeah, planting seed. Yes, Yeah. yes. Ở trong giai đoạn đầu tiên chúng ta thấy là lúc này chúng ta chỉ mới đang có những ý tưởng thôi. Thì tức là cái khoản tiền nó mới đang là như kiểu là hạt giống thôi. And from the idea stage to actually starting of stage, then you're gonna get the angel investment. Và từ cái giai đoạn nó từ ý tưởng cho đến lúc mà nó đã bắt đầu khởi nghiệp rồi thì lúc đấy chúng ta sẽ cần cái khoản đầu tư thiên thần. And when you actually develop your products and services, then you're gonna get the investment from the venture capital, and there will be a series A and B, different type of investment, but you don't have to remember what the series A or B means. Và khi doanh nghiệp đã bắt đầu bước sang giai đoạn phát triển rồi thì lúc này là lúc mà có thể gọi vốn từ các nhà đầu tư mạo hiểm. Thì trong cái giai đoạn này thì họ sẽ tài trợ cho Series A hoặc và Series B, thì chúng ta không cần phải hiểu quá kỹ cái Series A và B là gì. So when you have series A or B or C or mezzanine, that the size of the investment will be different. So the series A to series C, the investment size is going to be bigger, but you need to give more equity to the investors. Và từ cái những cái tài trợ cho Series A, B, C cho đến một cái gọi là gác lửng thì nó sẽ khác nhau về cái quy mô đầu tư mà chúng ta sẽ nhận được. Nhưng tuy nhiên từ Series A cho đến Series C thì chúng ta nhận được càng nhiều tiền thì nó cũng đồng nghĩa với việc chúng ta sẽ phải bỏ ra nhiều cái vốn cổ phần của công ty đấy cho nhà đầu tư. So once your business reached some level, then you need to exit the business. Và khi công ty của bạn đã đạt đến một cái mức độ nhất định thì lúc này nó sẽ cần phải tìm cách để thoát ra khỏi thị trường. Okay, so this the graph just trying to show you the stages and the different types of investment you're gonna get. Và cái biểu đồ này nó cho chúng ta biết nó cái tức là những cái cách mà tức là cái khoảng gọi là một cái quá trình công ty có thể phát triển như thế nào và cách để có thể gọi vốn, huy động vốn. Next, please. Why do you need exit strategy? Vì sao chúng ta lại cần chiến lược để thoát? The investors, they're not gonna give money forever. Mà các nhà đầu tư không phải là họ sẽ đưa tiền của họ cho chúng ta mãi mãi. In some point, the investors wants to collect their money back. Và tại một thời điểm nào đó thì các nhà đầu tư sẽ muốn thu lại cái khoản tiền của họ. So there are different types of exit strategy. Thì sẽ có những cái chiến lược để thoát hiểm khác nhau. One way of exiting the business is through the merger and acquisition. Và có một cách để gọi là tạo lối thoát cho doanh nghiệp, đấy là thông qua cái chiến lược sát nhập và mua lại. Another way is this is a more popular way is
which is initial public offering. We call so-called the IPO. Một cách phổ biến hơn đấy là sẽ chào bán công khai ban đầu, hay còn gọi là IPO. Or you can sell your business to somebody else. Thế lỗi cái này dịch là phát hành cổ phiếu ra công chúng ạ. Okay. The next, please. So when you develop the exit strategy, you need to make your own decision. Và khi mà chúng ta phát triển cái chiến lược để thoát hiểm này thì chúng ta sẽ cần phải tự mình đưa ra cái quyết định. In this example, let's say you have some kind of opportunities to sell your company with the $25 million. Trong ví dụ này thì giả sử là doanh nghiệp của bạn có một cái lối thoát, đấy là bán công ty với giá là 25 triệu đô. But in that case, you still have 65% of ownership on the company. Và trong trường hợp này thì chúng ta vẫn có 65% cổ phần ở tại công ty của mình. And in the meantime, there is another opportunities. You grow your business, and finally you can put your business on the public offering. So you can have the estimate of $150 million, but you only have 50% of ownership. Nhưng có một cái phương án khác, đấy là chúng ta vẫn có thể phát triển doanh nghiệp và cho đến khi mà chúng ta có thể phát hành cổ phiếu ra công chúng. Thì lúc này có thể trị giá của công ty là 150 triệu đô, nhưng mà chúng ta chỉ còn 15% sở hữu công ty đấy thôi. So you have to balance off whether you sell your company with the $25 million, or you're gonna to put your effort for 10 more years, then IPO with the $150 million. So you have to balance off time and your money and your effort, whether you're gonna sell early or go for the IPO with the 10 more years or 15 more years, something like that. Như vậy chúng ta sẽ cần phải tự cân đối liệu chúng ta sẽ bán công ty với giá 25 triệu đô hay là chúng ta sẽ phát triển công ty tiếp trong vòng tầm 10 năm tới, và để phát hành cổ phiếu, và để cho đến khi công ty đạt được cái giá trị là 150 triệu đô thì lúc này chúng ta sẽ cần phải đưa ra một cái quyết định để xem là chúng ta sẽ lựa chọn cái cách thức hay là cái chiến lược như thế nào. Okay, next please. So developing the exit strategy or exiting is a process. Và khi mà thực hiện cái chiến lược thoát hiểm này thì chúng ta sẽ cần phải hiểu là thoát ra nó là cả một quá trình. And always remember that the time is not your side. Và hãy nhớ là thời gian không phải lúc nào cũng là bạn của chúng ta. So you need to make a quick decision. Nên chúng ta phải đưa ra quyết định nhanh chóng. And always remember, don't get greedy. Và luôn luôn nhớ rằng đừng bao giờ tham lam. Right? And there is some saying, when pigs get fat, then the pigs get slaughtered. Và có một cái câu thành ngữ là khi mà con lợn nó béo thì con lợn đấy sẽ bị giết thịt. Right? So so far I covered how you can develop the financial plan, and I'll introduce a little bit of accounting things like income statement, the balance sheet, and cash flow. And I explained how you develop the startup budget, and how you develop the exit strategy. And I think by now you will have some idea
how you get the money from the investors. Và từ đầu đến giờ thì tôi đã giới thiệu cho các bạn về cái chiến lược chiến lược tài chính. Thì chúng ta cũng đã đi qua một số phần về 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 ngân sách cũng như là một số cái khái niệm về kế toán, ví dụ như thu nhập hay là báo cáo thu nhập, báo cáo báo cáo thu nhập, rồi cái bảng cân đối kế toán hay là cái dòng tiền, và cũng như chúng ta cũng đã phát triển cái chiến lược để gây quỹ, huy động vốn và chiến lược để thoát hiểm. Thì tôi hy vọng đến thời điểm này các bạn đã có được những cái sự hiểu biết nhất định và chúng ta có thể lập được cái kế hoạch tài chính của mình. Oh, great job to translate that long sentence. Thank you. So, any questions so far? Đến thời điểm này mọi người có câu hỏi nào không ạ? Great. Everybody understood clearly. Mọi người đều đã hiểu rõ rồi ạ. So now you should be able to develop the whole business plan. Vậy đến thời điểm này thì các bạn nên có được cái khả năng để lập một cái kế hoạch kinh doanh đầy đủ. So after the break, we will. Yeah. Okay. Nếu như các bạn không có câu hỏi nào thì chúng ta sẽ nghỉ giải lao 5 phút và chúng ta sẽ quay trở lại lúc 10 giờ 25. You guys are ready for fun? Thank you, Professor. Yeah, you can continue. Mike, can you hear me? Yes. Yes. Okay. Mọi người đã sẵn sàng để tiếp tục chưa ạ? Yes. Yeah, this is the last section. Mike, can you put the PowerPoint slide first? Yes. Bây giờ thì tôi sẽ đi qua cái phần này rất là nhanh để sau đó chúng ta sẽ có thời gian chuyển sang phần kế hoạch kinh doanh thực tế. Okay. The next slide. The left-hand side, you can see the traditional the business plan structure, but on the right-hand side, this is the lean startup business plan structure, which you guys already practiced using business model canvas. Ở phần bên trái các bạn sẽ thấy là đây là cái cấu trúc của một kế hoạch kinh doanh như truyền thống, và phần bên phải đấy là kế hoạch khởi nghiệp Lean mà chúng ta đã thực hành thông qua cái mô hình Canvas. So as you can see, these two structures looks totally different, but when you put this the model canvas, the contents into this traditional business plan structure, then it will be the same thing. Nếu nhìn qua thì chúng ta thấy là hai phần này, hai cái mô hình này nó khác nhau, nhưng tuy nhiên khi mà chúng ta đã điền hết được các nội dung theo như cái kế hoạch khởi nghiệp Lean thì và chuyển sang những phần chính của kế hoạch kinh doanh theo mô hình truyền thống thì chúng ta sẽ thấy là hai cái phần này nó sẽ vẫn tương tự như nhau. Okay, next please. You can show the whole thing. Yes. I will just point out the few things. When you develop this model canvas, you need to be very specific. For example, when you list the key partners, you need to list the exactly who are the key partners for your business. So you need to very careful to list to develop this model canvas.
Và có một phần lưu ý ở trong mô hình kinh doanh Canvas này, đấy là chúng ta sẽ cần phải liệt kê rất là chi tiết. Ví dụ như trong phần đối tác chính thì chúng ta sẽ cần phải liệt kê ra tất cả các đối tác chính của chúng tôi là ai, và chúng ta sẽ phải làm cái điều này rất là cẩn thận và chi tiết. And when you develop the value proposition section, I just list the things you need to consider when you develop the value proposition. Và khi chúng ta phát triển cái tuyên bố giá trị thì ở đây tôi có liệt kê ra một số điều mà chúng ta sẽ cần phải cân nhắc khi mà đưa ra cái đề xuất giá trị đấy. And you don't need to list all things. The value proposition should be very simple, one or two sentences. Nhưng các bạn sẽ không cần phải liệt kê toàn bộ ra thành một cái danh sách như thế này. Nhưng mà cái tuyên bố giá trị thì nó sẽ là một cái câu rất là ngắn gọn, chỉ từ 1 đến 2 câu thôi. And also for the cost structure, you only need to list what are your cost drivers. Cũng như trong phần cấu trúc về chi phí thì chúng ta cũng sẽ cần phải liệt kê ra những cái chi phí thúc đẩy của mình là gì. And the revenue stream, the same thing. Where the money coming from? How you gonna make a money? Và cũng tương tự đối với phần dòng lợi nhuận, dòng doanh thu thì chúng ta cũng sẽ cần phải trả lời được câu hỏi là những cái thu nhập của chúng ta sẽ đến từ đâu và làm thế nào để chúng ta có thể kiếm được tiền. So when you develop this model canvas, you need to list most core things, the critical things in the canvas. Then using that and put it into your business plan. Và như vậy khi mà chúng ta lập cái mô hình kinh doanh Canvas này thì chúng ta sẽ cần phải liệt kê ra những cái điều cốt lõi nhất của mỗi một phần, và từ những phần này chúng ta sẽ phát triển thành cái mô hình cái kế hoạch kinh doanh tổng. Okay, next please. This is just a guidelines. It doesn't have to be exact. For example, executive summaries. This is just a guideline, 2-3 pages. It doesn't have to be exactly 3 pages, 2 pages. It can be 4 or 5 pages. Đây là phần hướng dẫn thì nó không nhất thiết phải lúc nào cũng chính xác là như thế. Ví dụ như phần tóm tắt điều hành, ở đây có hướng dẫn là khoảng 2 đến 3 trang thì nó không đồng nghĩa với việc là lúc nào cũng phải là 2 trang hoặc lúc nào cũng phải là 3 trang, nhưng mà nó sẽ dao động ở trong tầm đó. So I emphasize that this executive summary is the most important part of the business plan. Và tôi muốn nhấn mạnh lại cái phần tóm tắt điều hành là cái phần quan trọng nhất của bản kế hoạch kinh doanh. So you write this executive summary after you develop all the rest of the sections. Và các bạn sẽ viết cái phần tóm tắt điều hành này sau khi chúng ta đã có hết được tất cả các phần khác ở trong cái kế hoạch kinh doanh. So don't write this executive summary first. Nên chúng ta đừng bao giờ viết cái tóm tắt điều hành trước. Okay, and even though it comes first, but do not write first. Nên mặc dù nó là cái phần đầu của kế hoạch kinh doanh nhưng mà chúng ta đừng viết nó trước. And the company description section, you need to the detail about those problems your business gonna be solved. Và trong phần miêu tả về công ty thì chúng ta hãy ghi ra những cái vấn đề mà doanh nghiệp của bạn sẽ giải quyết là gì. And it's also important you need to explain what the competitive advantages your company has. Và chúng ta cũng, một điều quan trọng là chúng ta cũng sẽ cần phải nêu ra được cái lợi thế cạnh tranh của doanh nghiệp của chúng ta sẽ là gì. And the product services section,
you need to describe a unique selling proposition. Và trong phần sản phẩm và dịch vụ thì các bạn sẽ cần phải liệt kê được tức là cái điểm bán hàng độc đáo của sản phẩm hoặc dịch vụ của chúng ta là gì. Next, please. The market analysis and the marketing and sales strategy sections, sometimes it can be extended to more than 4 pages. Phần phân tích thị trường và chiến lược tiếp thị và bán hàng, đôi khi chúng ta có thể tức là viết nhiều hơn là cái khoảng 5 trang. The organization and management section, it's important you need to briefly explain your team's biographies. Và trong phần tổ chức và quản lý thì các bạn sẽ cần phải liệt kê ra được ai sẽ là những người ở trong đội ngũ, vai trò trách nhiệm của họ là gì và cái hồ sơ đã được lưu giữ của họ là gì. And next, please. In the financial plan section, you may not include the actual all those income statement, balance sheet, and cash flow. You can put that details into the appendix. Và trong phần kế hoạch tài chính thì ở phần này chúng ta không nhất thiết phải để những cái bảng báo cáo thu nhập, cân đối kế toán hay là báo cáo dòng tiền ở đây, nhưng mà những cái phần đấy thì chúng ta sẽ để ở trong phần phụ lục. And it's also important you need to add some risk factors. Và một điều quan trọng nữa đấy là chúng ta cũng sẽ cần phải có những cái yếu tố rủi ro. And also you need to add how you're going to implement your business plan using some milestones. Và tiếp theo đấy là chúng ta cũng sẽ cần phải đưa ra được cách mà chúng ta sẽ triển khai thực hiện cái kế hoạch này như thế nào và nó sẽ có những cái cột mốc khác nhau. And the next, please. So I'm gonna emphasize one more time. The executive summary is the most important portion of your business plan. Và tôi sẽ nhấn mạnh lại một lần nữa đấy là cái phần bản tóm tắt điều hành này là phần quan trọng nhất của cái kế hoạch kinh doanh của các bạn. The purpose of executive summary is to sell your idea, not to describe your business. Vì cái phần tóm tắt điều hành này là mục đích của nó đấy là để chúng ta sẽ bán được cái ý tưởng của mình cho các nhà đầu tư, chứ không phải là chúng ta sẽ miêu tả cái công ty hay là cái doanh nghiệp của mình như thế nào ở đây. So it has to be very succinct and very brief, but it has to clearly describe every aspect of your business. Vì thế nên nó sẽ cần phải rất là ngắn gọn và cụ thể, xúc tích, nhưng mà tuy nhiên nó lại phải bày tỏ được hết tất cả những cái khía cạnh của doanh nghiệp của bạn. Next, please. These next three slides explain how you write the compelling executive summaries. There are 9 things you need to consider, and you can read it through. It's very simple to understand, but these are the things when the Silicon Valley investors receive the business plan. These are the 9 things they are looking for from the executive summary. Và 3 slide tiếp theo là 9 điều mà bạn có thể sử dụng để, tức là làm thế nào để chúng ta sẽ viết được một cái bản tóm tắt điều hành nó hấp dẫn. Và đây là những cái phần khá là đơn giản các bạn có thể đọc trong slide. Nhưng tuy nhiên thì các nhà đầu tư đến từ thung lũng Silicon họ cũng sẽ đánh giá, tức là họ sẽ tìm kiếm 9 cái điều này khi mà họ đọc một cái bản tóm tắt điều hành. Okay, let's go to the app success business plan. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua cái kế hoạch kinh doanh thực tế.
can you put up the access? Okay, let's go to, okay, good. The app success, this is a business plan which won the grand prize from the Harvard Business Schools the competition. App Success đây là một kế hoạch kinh doanh từ tức là nó xuất phát từ trong một cái cuộc thi của Đại học Harvard. I guess everybody already read through these the business plans. Chắc hẳn mọi người đều đã đọc qua cái kế hoạch kinh doanh này rồi chứ ạ? Yes? No? Yes. Yes, okay. Mike, can you scroll down a little bit? All right. When you look at this business plan, it's only 23 pages long. Khi các bạn nhìn vào cái kế hoạch kinh doanh này thì nó chỉ dài 24 trang thôi. And they put all the details, as I said, the details of financial data into the appendices. Và như tôi đã nói thì họ sẽ bỏ hết tất cả những cái phần liên quan đến số liệu, ví dụ như là số liệu tài chính vào phần phụ lục. Okay, scroll down. When you first look at their executive summary, they starting with the problem, and this is a very important. Khi các bạn nhìn thấy cái phần tóm tắt điều hành này của họ thì các bạn thấy là họ bắt đầu bằng một vấn đề. Thì đây sẽ là một cái phần nó rất quan trọng. They started the problem which their business is gonna solve. Và họ bắt đầu bằng một vấn đề mà doanh nghiệp của họ sẽ giải quyết. So this business plan starts with the problem the world has, but they're gonna resolve or solve these problems through their business. Và cái mô hình kinh doanh này thì cái kế hoạch kinh doanh này thì họ bắt đầu bằng một cái vấn đề mà hiện thế giới đang gặp phải, và họ sẽ giải quyết cái vấn đề đấy bằng cái mô hình kinh doanh của mình. Okay. Then they describe how their business is gonna operate. Và sau đó họ mô tả doanh nghiệp của họ sẽ vận hành như thế nào. And as you can see, they put the actual computer screens of their software. Và như các bạn thấy ở đây là họ để cái hình ảnh thật về cái phần mềm sản phẩm của họ. Okay, scroll down. Then they put describe what their company's mission is. Sau đó họ miêu tả sứ mệnh của công ty của họ là gì. Then they describe the benefits they're gonna bring. Và họ đề cập đến cái lợi ích mà doanh nghiệp của họ có thể đem lại. And they briefly describe each of their management teams. Sau đó họ miêu tả ngắn gọn về đội ngũ quản lý của mình. As I explained many times, the investors not investing into your business, but to your team. Và như tôi đã giải thích rất nhiều lần thì những nhà đầu tư họ sẽ không có đầu tư vào cái kế hoạch, vào cái ý tưởng của bạn, nhưng mà họ sẽ đầu tư vào cái đội ngũ quản lý, đội ngũ điều hành này. So by just reading this one simple sentences describing each member, you can have an idea what these guys are. Và chỉ bằng một dòng miêu tả rất là ngắn gọn về những cái thành viên này thì các bạn đều có được những cái ý tưởng về họ là ai. So by reading this
the 5 bullet, you gonna have some confidence this business will success. Và bằng 5 cái gạch đầu dòng này thì các bạn cũng sẽ có được một cái ý tưởng là cái doanh nghiệp này sẽ thành công. So this is the key point of a whole executive summary to show your management team's experience and expertise. Như vậy thì đây sẽ là cái phần quan trọng nhất trong cái trong cái phần tóm tắt điều hành, và nó sẽ miêu tả được cái đội ngũ quản lý của bạn nó sẽ như thế nào và ai sẽ điều hành cái doanh nghiệp đấy. And then they describe what the market looks like for their business. Và sau đó họ miêu tả cái thị trường nó sẽ trông như thế nào cho cái doanh nghiệp của họ. Then they describe how they gonna generate revenues. Và sau đó họ cũng miêu tả về cách mà họ sẽ tạo ra lợi nhuận, tạo ra doanh thu như thế nào. And scroll down, please. Then they explain how they operate it. Và họ miêu tả cách mà họ sẽ hoạt động. Then the organization summary, which is company description. Đối với phần tóm tắt về tổ chức thì đây chính là phần mà họ sẽ miêu tả về cái doanh nghiệp của họ. And they list the key success factors. Họ liệt kê ra những cái yếu tố mà sẽ đem đến thành công. And scroll down, please. And then they explain their value propositions. Và họ giải thích về cái tuyên bố giá trị của họ. So they list the value propositions for applicants and for mentors. Và họ đưa ra những giá trị cho tham gia và cho cả những người cố vấn ở trong chương trình này. And the values for the society as well. Cũng như là những giá trị cho xã hội. Okay, scroll down, please. Then this is another key point when you develop your business plan. Đây là một phần chính mà các bạn sẽ cần quan tâm đến khi mà chúng ta phát triển cái kế hoạch kinh doanh của mình. How are you going to measure your success? Chúng ta sẽ đo lường cái sự thành công của mình như thế nào? So they describe their version of measuring performance. Và họ miêu tả về các cách thức mà họ sẽ đo lường cái hiệu suất của doanh nghiệp. And go scroll down, please. And this is their performance metrics, the table. Cái bảng này là những cái thước đo về hiệu suất của họ. So this, as you can see, their performance metrics is measurable. Và như các bạn thấy ở đây thì những cái chỉ số, những cái thước đo này thì nó có thể đo lường được. And quantifiable. Và nó cũng đưa về những con số nữa. And then they have a market analysis section. Sau đó thì họ có phần phân tích thị trường. Okay, go scroll down. They have some market, the detailed market analysis. Họ có những nghiên cứu mà họ có những phần phân tích thị trường chi tiết. And they also describe their competitions and competitive advantages. Và sau đó họ cũng miêu tả về cái sự cạnh tranh cũng như là những đối thủ của họ ở trong cái lĩnh vực này là gì. So this is the critical point to show where their competitive advantages lies. Và đây là một phần quan trọng vì nó cũng sẽ thể hiện được cái lợi thế cạnh tranh của doanh nghiệp này như thế nào. So when you develop your business plan, you need to show why
the customer has to buy your product or buy your services. Như vậy khi chúng ta phát triển cái kế hoạch kinh doanh của mình, chúng ta sẽ cần phải thể hiện được vì sao mà khách hàng họ sẽ phải mua sản phẩm hoặc là dịch vụ của chúng ta. Okay, next please. Scroll down. Right, and now they describe some the sales strategy, and they put some implementation strategy. First, they start with the how they gonna grow the business. Đến phần này thì họ đưa ra họ đưa ra những cái chiến lược về bán hàng cũng như là cách thức sẽ triển khai như thế nào. Thì phần đầu tiên là họ đưa ra những chiến lược để sẽ phát triển cái doanh nghiệp của mình. Scroll down, please. Then they describe their pricing strategy and some of their marketing strategy. Sau đó họ cũng miêu tả chiến lược định giá và chiến lược tiếp thị. And scroll down. And they detailed their marketing campaigns for the each different groups. Và họ cũng đưa ra những cái campaign. Họ đưa ra những cái chiến dịch để tiếp cận những cái đối tượng khách hàng khác nhau. And they describe where their risk lies. Và họ cũng miêu tả những cái rủi ro họ có thể gặp phải như thế nào. So this is all part of their marketing and sales strategy. Và tất cả những phần này đều nằm trong phần nghiên cứu chiến lược về thị trường và chiến lược bán hàng. And as a part of their implementation strategy, they put the milestones. Và một phần nữa ở trong cái chiến lược này đấy là họ cũng đưa ra những cái cột mốc khác nhau. So as you can see here, they put the some milestones in the first 8 months of their operation. Và như các bạn thấy ở đây thì họ đặt ra những cái cột mốc cho cái vận hành của công ty trong vòng 8 tháng đầu. And also they list all their key partners here as well. Và họ cũng đề cập đến tất cả những cái đối tác chính của họ ở đây. So when you develop your canvas model, all the key partners you listed in the canvas model, you can put that thing in here. Và khi mà chúng ta phát triển cái mô hình kinh doanh Canvas thì cái mục là đối tác chính, tất cả những cái đối tác chính của chúng ta thì chúng ta sẽ đề cập đến ở đây. Then they to develop their version of management strategy here. Và phần tiếp theo là họ phát triển cái chiến lược quản lý của họ. As you can see here, they put very simple description of their management teams. Và phần này thì họ cũng miêu tả ngắn gọn nhưng đầy đủ về cái đội ngũ quản lý của họ. The purpose of showing their short bios here is to emphasize their experience and expertise. Và cái phần nhấn mạnh ở đây khi mà họ viết ra cái tiểu sử của những nhà quản lý này đấy là để thể hiện được cái kinh nghiệm và cái năng lực chuyên môn của họ. And this is not a resume. Phần này không phải là hồ sơ xin việc. So you do not put the long version of a resume here. Nên chúng ta sẽ không cần phải chèn một cái phiên bản rất là dài của cái bản hồ sơ xin việc ở đây. You emphasize specifically for your team's experience and expertise here. Nhưng mà chúng ta sẽ chỉ nhấn mạnh đến kinh nghiệm và chuyên môn của đội ngũ ở tại phần này.
And since this business used a lot of advisors, they also include the list of their advisors. Và doanh nghiệp này cũng sử dụng rất là nhiều cố vấn và họ đã liệt kê những nhà cố vấn của họ vào một cái bảng này. Okay, scroll down, please. Then they put some how they gonna staff their employees. Và phần tiếp theo đấy là họ miêu tả cách mà họ sẽ phân bổ cái nhân viên của họ như thế nào. Okay. And then they put the financial plan here, and as you can see, go ahead. Và phần tiếp theo là họ đề cập đến kế hoạch tài chính mà các bạn có thể nhìn thấy ở đây. Can you scroll up a little bit to show that table, the personnel plan? Yeah. Yes. Here. Okay, good. As you can see here, the personnel plan is a first year, second year, third year yearly plan. So you can see here the 0.5 means a half person. That doesn't mean that means probably a part-time person. Trước khi mà chuyển sang cái phần kế hoạch tài chính thì ở đây các bạn nhìn thấy cái kế hoạch về nhân sự của họ thì đây là kế hoạch hàng năm, năm xuống thứ nhất, thứ hai, thứ ba vân vân. Và ở đây chúng ta thấy có những con số là phẩy 5 thì nó có thể là họ sẽ sử dụng nhân viên bán thời gian. And also you need to show how much that all the personnel cost, which is a payroll. Và các bạn cũng sẽ cần phải xem, cũng cần phải thể hiện được là tất cả những cái nhân sự này sẽ tiêu tốn bao nhiêu của công ty thì có một cái phần đấy là tổng lương trả cho nhân viên. So by showing this personnel plan, you show to the investors how your company is gonna grow in terms of staffing. Và bằng việc chúng ta thể hiện cho những nhà đầu tư thấy cái kế hoạch phát triển nhân sự thì nó cũng sẽ đồng nghĩa với việc là họ cũng sẽ thấy công ty của chúng ta phát triển như thế nào. Okay, scroll down. So in the financial plan, as I said, the income statement, balance sheet, and cash flow, all these things, the details of data, you can put it in the appendices. Và trong phần kế hoạch tài chính thì như tôi đã nói tất cả những cái bảng biểu số liệu liên quan đến báo cáo thu nhập, bảng cân đối kế toán cũng như là báo cáo dòng tiền thì chúng ta sẽ để ở phần phụ lục. So in this business plan, they just explain briefly how much they're gonna make and what's gonna be their net income. They put the graphics here. Nhưng căn bản là trong cái phần kế hoạch tài chính này thì họ sẽ miêu tả cách mà họ sẽ tạo ra được doanh thu như thế nào và họ để cái thu nhập dòng của họ ở đây thì chúng ta có thể thấy những cái số liệu như thế này. So as you can see in this chart, usually you need to show at least 5 years of financial projections. Và như các bạn cũng thấy ở đây thì đối với những cái dữ liệu về tài chính thì ít nhất chúng ta phải đưa ra được những cái dự báo trong vòng 5 năm. So in this case, they show 6 years, but the 5 years is a minimum. Ở đây thì họ đưa ra cái dự báo trong 6 năm nhưng mà tuy nhiên thì 5 năm là cái mức tối thiểu nhất. Scroll down, please. And they also describe the quarterly base of their income. Và họ cũng miêu tả những cái báo cáo thu nhập hàng quý của họ. And also they show it explains how their cash flow gonna look like. Và họ cũng sẽ đề cập đến cái dòng tiền của họ sẽ trông như thế nào. And the balance sheet. Và bảng cân đối kế toán.
This is another important things when you develop your business plan. You need to consider the sustainability. Và đây cũng là một phần quan trọng khi chúng ta phát triển cái kế hoạch kinh doanh của mình thì chúng ta sẽ cần phải cân nhắc đến cái mức độ bền vững. What that means is whether your business generate enough profit to sustain the business. Điều đó có nghĩa là liệu công ty của bạn có tạo ra được cái doanh thu đủ lớn để chi trả và vận hành nó không? So by looking at the income statement and the cash flow, then you can look at whether your business will be a sustainable or not. Và bằng việc nhìn vào báo cáo thu nhập cũng như là báo cáo về dòng tiền thì chúng ta sẽ có thể đánh giá được công ty này có bền vững hay không. Okay, scroll down, please. So, oops, go up. Yeah. Oops. Okay, good. This shows the sustainability of their. This is just to show fundings. Scroll down. Scroll down. Okay. Phần này là cách mà họ sẽ huy động vốn. Okay. Right. The scroll down. This is their application form. Scroll down. Yeah. Here, this is the details of their operational matrix. How they gonna grow their business? How they gonna expand their business in the campus and mentors? So that shows numbers. Đây là những cái chi tiết mà họ sẽ đề cập đến. Ví dụ như ở đây là những cái chỉ số mà thuộc về những chỉ số để vận hành của doanh nghiệp của họ. Thì họ đưa ra những cái con số rất là chi tiết ở đây theo từng năm. So they integrate their market growth, and plus they also put add their staffing plans as well into this. Và như thế thì họ cũng tức là ngoài cái việc đưa ra những cái chỉ số phát triển về thị trường như thế nào thì họ cũng sẽ có những cái kế hoạch phát triển về nhân sự và về nhân sự. Okay, scroll down. Okay, this is their projected income statement by quarterly base. Đây là phần dự báo cái báo cáo về doanh thu dự báo của họ theo hàng quý. So when you look at their revenues, their income coming from 4 different sources. Và khi chúng ta nhìn vào cái phần doanh thu thì chúng ta sẽ thấy là doanh thu của họ đến từ 4 nguồn. And they listed the major expenses here. Và họ cũng liệt kê ra những cái chi phí chính ở tại đây. So on the bottom, when you look at it, then their net plus is probably a minus. So they losing money for the first 2 years of their operation. Và phần cuối này chúng ta nhìn thấy cái thặng dư dòng thì có nghĩa là chúng ta đều thấy ở đây là các con số âm, thì như vậy họ đã chịu lỗ trong vòng 2 năm đầu vận hành. So usually when you prepare this income statement, you need the first year you need to prepare quarterly based income statement. Nên khi mà chúng ta phát triển cái báo cáo thu nhập này trong những năm đầu tiên, ít nhất là trong năm đầu tiên, thì chúng ta sẽ cần phải lên cái dự toán theo hàng quý.
So the first year is a minimum, but this case they develop 2 years quarterly based 2-year income statement. Tối thiểu sẽ là trong vòng 1 năm đầu. Thì ở trong cái ví dụ này họ đã phát triển cái báo cáo thu nhập của mình dự báo theo hàng quý trong vòng 2 năm. Scroll down and from the second year, you need to develop yearly based income statement. Từ năm thứ hai thì lúc này chúng ta sẽ cần phải phát triển cái báo cáo thu nhập hàng năm. So by looking at this, first 2 years they lost the money, but in the third year they start to making money. Thì khi chúng ta nhìn vào đây thì chúng ta sẽ thấy là trong 2 năm đầu tiên họ sẽ chịu lỗ, nhưng mà bắt đầu từ năm thứ 3 là họ đã tạo ra được lợi nhuận. So when you develop your version of a business plan, you need to show at least 5 years of a projection. Thì khi chúng ta phát triển cái báo cáo thu nhập này thì ít nhất chúng ta sẽ cần phải lên những cái dự toán trong một cái giai đoạn ít nhất là 5 năm. Same thing to the balance sheet, 5 years. Cũng như là cái bảng cân đối kế toán chúng ta cũng sẽ cần phải lên trong vòng 5 năm. Yeah, scroll down. Scroll down. Scroll down. The balance sheet, the same thing. At least you need to show 5 years of balance sheet. Và bảng cân đối kế toán này thì chúng ta cũng sẽ cần phải làm tương tự, thì ít nhất là sẽ phát triển trong vòng 5 năm. So this is a very simple case. They don't have much of asset or liabilities. Đây là một cái trường hợp khá là đơn giản vì họ không có nhiều tài sản cũng như là cái khoản nợ. So as you can see, let's look at the year 2011. Their total assets are 200,000, and their liability is 25,000. So the rest of them they just put it in the equity. Thì ví dụ chúng ta nhìn vào năm 2011 thì tổng tài sản của họ là 200.000 đô thì và tổng nợ của họ là 25.000 đô. Thì như vậy họ tính ra được cái tổng số vốn của họ là 175.000 đô. So main point is the total assets should be equal to total liability plus total equity. Điều quan trọng là cái tổng tài sản này nó sẽ phải bằng với lại cái tổng nợ cộng với lại cái tổng vốn. If that doesn't match, then your balance sheet is wrong. Và nếu như hai phần này nó không bằng nhau thì cái bảng cân đối kế toán này của bạn đang bị sai. Okay, scroll down please. Okay, so this cash flow, when you look at the cash flow, the chart, you always are looking at the beginning cash, right? Then you're looking at the ending cash. So in this case, the beginning cash of year 2011 was, their beginning cash was 0, but somehow they have some investment coming in $25,000. So the whole inflow cash was $25,000, but they're cashing out. The total cashing out is 5,000. So their ending cash flow is $20,000. So this $20,000, end of 2011, so $20,000 is gonna be a beginning cash of year 2012. Can you follow that? Khi chúng ta nhìn vào cái
Báo cáo về dòng tiền này thì chúng ta sẽ luôn nhìn vào cái số tiền ban đầu và cái số tiền cuối kỳ. Thì ở ở tại đây nếu nhìn vào năm 2011 thì chúng ta sẽ thấy là cái số tiền ban đầu của họ là không đồng. Nhưng mà bằng một cách nào đó thì họ đã có được 25.000 đô, thì cái tổng số lượng tiền vào của họ là 25.000. Nhưng mà cái số lượng tiền ra của họ chỉ mất 5.000 thôi. Như vậy đến cuối thì họ còn lại một cái số tiền là 20.000 đô, thì cái số tiền nó kết thúc của cái giai đoạn này nó sẽ trở thành cái số tiền bắt đầu của cái năm tài chính tiếp theo. Thì số tiền bắt đầu của năm 2012 là 20.000 đô. So always the ending cash of that year will be beginning cash of next year. Nên số lượng tiền còn lại vào cái thời điểm cuối của năm trước sẽ luôn luôn là số tiền bắt đầu của năm sau. So year 2013, the ending cash was minus $49,000, which is they lost $49,000. So they need $49,000 in that specific year. So this will be carried over to year 2014, which is a beginning cash value of year 2014. Vào năm 2013 thì cái số tiền kết thúc năm của họ là âm 49.000 đô. Thì như thế là họ đã thua lỗ vào năm 2013. Nhưng mà ở trong cái báo cáo dòng tiền này thì họ sẽ tức là cái số tiền kết thúc của năm 2013 nó vẫn là cái số tiền bắt đầu của năm 2014. Như vậy năm 2014 bắt đầu với âm 49.000 đô. So by just looking at this cash flow, you can see year 2013 and 2014, they lost a lot of money. So their accounting book will be a red. Ở đây nhìn vào đây chúng ta sẽ thấy là năm 2013 và năm 2014 thì họ thua lỗ khá là nhiều tiền. Thì trong cái sổ kế toán thì tức là cái phần tiền của năm 2013 và 2014 này nó sẽ là màu đỏ. Okay, scroll down, please. All right, this shows the samples of a well-developed business plan. So you don't have to follow exactly this format, but this shows a very succinct, well-described business plan. Đây là một cái mẫu kế hoạch kinh doanh được phát triển rất là tốt. Thì chúng ta không nhất thiết phải viết theo toàn bộ những cái điều được thể hiện ở trong này. Nhưng tuy nhiên chúng ta có thể học được từ cái mẫu kế hoạch kinh doanh này về cách mà họ phát triển cái kế hoạch của mình như thế nào. Okay, can you put up the another business plan, the other one? Okay, this is a little bit different style. So yeah, go ahead. Trong cái mô hình kinh doanh thứ hai này thì cái phong cách nó sẽ hơi khác biệt một chút. By just looking at the contents, it looks like a traditional business plan format, but they add some web plan summary here. Nếu như nhìn qua thì chúng ta sẽ thấy là cái mô hình kinh doanh này nó khá giống so với lại cái mô hình kinh doanh truyền thống, nhưng mà nó sẽ có một cái phần đấy là họ bổ sung thêm cái tóm tắt kế hoạch web của họ. Okay, scroll down a little bit, and their executive plan looks a little different than the other one. Ở đây cái phần tóm tắt điều hành của họ cũng sẽ hơi khác so với lại cái kế hoạch kinh doanh vừa rồi. Scroll down a little bit. Okay, they trying to show in the beginning of their business plan, they show
their highlight of their financial status here. Đối với cái kế hoạch kinh doanh này thì ngay từ ban đầu họ đang cố gắng muốn nhấn mạnh đến cái tình trạng tài chính của họ. The reason they showing up this chart here is they trying to impress the investors by showing how much money they're going to make during this first 3 years. Và cái lý do mà họ để cái bảng này ở phần đầu đấy là họ muốn gây ấn tượng với những nhà đầu tư bằng bằng cái việc thể hiện là họ có thể kiếm được bao nhiêu tiền trong vòng 3 năm đầu tiên. So when you develop your version of your business plan, you need to think about how you're gonna present your idea, put it into the business plan. Như vậy khi các bạn bắt đầu viết cái kế hoạch kinh doanh của mình thì chúng ta sẽ cần phải nghĩ đến cách nào chúng ta có thể trình bày được cái ý tưởng của mình về cái việc kinh doanh của chúng ta. Okay, scroll down. Scroll down. Scroll down. So their business plan is very simple, as probably less than 2 pages. So it's a little bit different than the other one. Cái bản tóm tắt điều hành của họ rất là đơn giản và nó ít hơn, tức là nó chưa đến 2 trang thì nó cũng khác hơn một chút so với lại cái kế hoạch kinh doanh chúng ta vừa xem. And this one's also different from the other one by showing up this startup summary here. Và cái phần này cũng khác biệt so với lại cái kế hoạch kinh doanh mẫu trước bằng cách là họ bắt đầu bằng cái việc thể hiện cái tóm tắt về cái công ty khởi nghiệp này. So by showing this chart here, the investors can look at this chart and they know how much money they need to put to this company. Và bằng việc để cái biểu đồ này ở đây thì những nhà đầu tư cũng sẽ nhìn thấy là họ sẽ cần phải đầu tư bao nhiêu tiền vào cái doanh nghiệp này. Scroll down a little bit. And they put some ownership structure here. And go ahead. Và họ cũng để cái cấu trúc sở hữu ở tại phần này. And they put the startup funding, startup budget here as a part of the company description. Và họ để cái phần gây quỹ khởi nghiệp, huy động vốn khởi nghiệp ở tại đây như là một phần thuộc về cái phần miêu tả về công ty. So this looks a little different than the other business plan. Nên là cái kế hoạch kinh doanh này cũng hơi khác một chút so với lại cái kế hoạch kinh doanh chúng ta vừa xem. Okay, and the rest of them looks pretty the same. And scroll down. Những phần khác thì nó cũng tương tự so với lại cái kế hoạch kinh doanh vừa rồi. Scroll down. Let's go to the section 6. It's the same thing. Here, since they used some website marketing, they I think that the reason they developed this section is trying to show how they're going to utilize website marketing. Và tôi nghĩ cái lý do mà họ để cái phần số 6, cái phần tóm tắt về kế hoạch web này, đấy là vì họ muốn thể hiện được cái cách mà họ sẽ tận dụng cái việc tiếp thị thông qua website. So just like this example, depends on your business, you need to create your own version of some strategy. Thì giống như cái kế hoạch kinh doanh này thì tùy thuộc vào cái doanh nghiệp của chúng ta thì chúng ta sẽ cần phải phát triển, chúng ta cũng có thể đưa ra được những cái chiến lược độc đáo của doanh nghiệp. Okay, so
I suggest you guys read through these two, the sample business plan as many times as you can, so that you can get used to this business plan structures. Và tôi khuyến khích các bạn hãy đọc hai cái mẫu mô hình kế hoạch kinh doanh này càng nhiều càng tốt, để chúng ta sẽ quen thuộc với lại cái cấu trúc của một kế hoạch kinh doanh. And at the same time, trying to practice as many times as you can to develop the canvas model. Và đồng thời chúng ta cũng hãy luyện tập cái mô hình kinh doanh Canvas càng nhiều càng tốt. And put the contents of a canvas model into this business plan structure. Và sau đó thì hãy chuyển cái nội dung từ cái mô hình Canvas kia vào theo cái cấu trúc của một kế hoạch kinh doanh. Use that canvas model, trying to structure your idea, put it into the paper. Thì khi làm đưa ra những cái ý tưởng ở trong cái mô hình Canvas, thì chúng ta cũng hãy tức là cấu trúc được, hệ thống được cái ý tưởng đấy của chúng ta vào cái kế hoạch kinh doanh như thế nào. And then transform those structured ideas into the business plan format. Và biến những cái ý tưởng kinh doanh đấy vào trong theo cái dạng thức của kế hoạch kinh doanh. So we discussed for the last 4 weeks about how you can develop the business plan. Vậy thì trong 4 tuần vừa qua, chúng ta đã cùng nhau khám phá về cách mà chúng ta có thể phát triển được cái kế hoạch kinh doanh của mình.